Một đoàn xe bọc thép hạng nặng đang càn quét qua vùng bình nguyên hoang tàn đầy bụi cát, một khung cảnh đậm chất hậu tận thế, và ngồi bên trong chiếc xe ấy không phải là biệt đội lính đánh thuê nào cả, mà lại là một nhóm giáo viên với đủ mọi biểu cảm lo âu trên khuôn mặt. Một tay lính gác vũ trang từ đầu đến chân cất giọng cảnh báo đầy nghiêm trọng, tuyệt đối không rời khỏi khu vực được chỉ định, tránh xa mọi lời nói hay hành động có thể khiêu khích tù nhân, hãy cẩn trọng tối đa. Để phá tan bầu không khí ngột ngạt đến nghẹt thở này, cô nàng tóc vàng dễ thương Lala chủ động bắt chuyện. Cô đến đây để dạy môn khoa học. Và người đàn ông đeo kính lịch lãm ngồi cạnh cô Dante Kang cũng mỉm cười đáp lại, anh cũng là giáo viên khoa học. Trùng hợp thật đấy. Thế là cả khoang xe bắt đầu rôm rả. Người thì dạy đạo đức khoan đã, dạy đạo đức cho những tên tội phạm nguy hiểm nhất hành tinh ư, một ý tưởng quá đỗi tuyệt vời. Những người khác lần lượt giới thiệu môn âm nhạc, mỹ thuật, toán học. Mọi người thở phào nhẹ nhõm, cứ ngỡ đây chỉ là một chuyến công tác thiện nguyện bình thường. Nhưng nụ cười nhanh chóng vụt tắt khi một giáo viên lớn tuổi nhắc lại cái tên định mệnh, Falkland, nhà tù lớn nhất thế giới, nơi được mệnh danh là địa ngục trần gian. Lala cố gắng tự trấn an rằng đây chỉ là một nhà tù quốc tế thôi mà. Nhưng người đồng nghiệp lớn tuổi liền bật mí nguồn gốc rợn người của nó. 50 năm trước, một thiên thạch khổng lồ đã đâm sầm xuống giữa sa mạc, tạo nên một vụ nổ kinh thiên động địa. 5 năm sau thảm họa đó, các cường quốc trên thế giới đã chung tay xây dựng nên một siêu nhà tù khổng lồ ngay trên đỉnh miệng núi lửa thiên thạch ấy. Hàng loạt truyền thuyết đô thị xuất hiện, nơi giam giữ người ngoài hành tinh, cánh cổng mở ra địa ngục. Người thầy giáo già thì thầm đầy u ám, chúng ta có thể sắp phải dạy học cho lũ quái vật đấy. Dante khẽ bật cười mỉa mai, là những nhà giáo dục chân chính, ai lại đi tin vào mấy lời đồn mê tín đó chứ. Nhân vật chính của chúng ta lập tức tung ra một bài diễn thuyết đầy tính nhân văn, con người ở đâu cũng là con người, ai cũng có quyền được học tập, họ chỉ là những kẻ thiếu thốn sự giáo dục mà thôi. Vâng, một lá cờ tử thần kinh điển mà bất kỳ fan anime nào cũng phải lắc đầu ngao ngán. Rè, rè, tiếng bộ đàm vang lên cắt ngang dòng suy nghĩ, còn 5 phút nữa sẽ tiến vào Falkland. Chuẩn bị mở cánh cổng thứ nhất, bầu không khí bỗng chốc đông cứng lại. Dante siết chặt nắm tay, Falkland đã ở ngay trước mắt. Sương mù dày đặc bao phủ toàn bộ pháo đài thép. Một tấm băng rôn màu mè in dòng chữ chào đón các thầy cô giáo treo lơ lửng giữa khung cảnh u ám, quả là sự hài hước đen tối đỉnh cao. Lực lượng an ninh liên tục phát loa, cấm quay phim chụp ảnh, nộp lại toàn bộ tư trang cá nhân ngay lập tức. Sương mù dày đặc đến mức không thể nhìn thấy bất cứ thứ gì xung quanh. Chẳng trách nơi này lại có tên là Falkland. Các giáo viên được hộ tống nghiêm ngặt qua cổng số 1, rồi cổng số 2, tiến sâu vào khu vực biệt giam. Từng bước chân của Dante vang vọng dọc theo hành lang lạnh lẽo. Anh tự nhủ trong đầu, chẳng có gì phải sợ cả, đây cũng chỉ là nơi con người sinh sống thôi. Nhưng khi bước vào phòng học, Dante đứng hình. Một căn phòng bị chia đôi bởi tấm kính cường lực khổng lồ dày cộm, đây mà là lớp học sao, trông chẳng khác nào phòng thẩm vấn tội phạm cấp độ đặc biệt. Dante gõ nhẹ lên mặt kính, tự hỏi liệu học sinh có nhìn thấy bảng đen không. Đúng lúc đó, cánh cửa sắt sau lưng mở ra. Người lính canh lạnh lùng thông báo, tù nhân chuẩn bị vào, tuyệt đối không được rời khỏi chỗ ngồi cho đến khi chuông kết thúc vang lên. Keng, cánh cửa sắt khóa chặt lại, bỏ mặc Dante một mình đối diện với bức tường kính. Phía bên kia, cánh cửa phòng học từ từ mở ra, tỏa ra làn khói mờ ảo đầy đe dọa. Và rồi, dàn học sinh thân yêu xuất hiện, bùm, mắt Dante trợn tròn vì kinh hãi, chân tay bị xích nặng trĩu, nhưng thứ khiến người ta chết khiếp chính là hình thù quái dị của chúng, đầu nhọn hoắt, mắt phát sáng xanh lè, hàm răng lởm chởm, đeo dọ mõm sắt, không một ai trong số chúng trông giống người bình thường. Một sinh vật lông lá như người tuyết nhe răng cười quỷ dị, một kẻ khác với chiếc cổ xăm chữ Library cùng bộ hàm lộ rõ xương sầu. Ký ức về câu nói chúng ta sắp dạy học cho quái vật bỗng chốc ùa về như một cái tát trời giáng vào mặt Dante. Không, Dante cố lắc đầu xua tan nỗi sợ. Phải bình tĩnh lại, anh hắng giọng, cố gắng nặn ra nụ cười thân thiện nhất có thể trước micro. Xin chào các bạn, tôi là Dante Kang, giáo viên khoa học, môn này nghe nói rất được ưa chuộng, chắc là để học cách chế tạo tên lửa vượt ngục đúng không? Ha ha. Im lặng. Một sự im lặng chết chóc bao trùm, không một tiếng cười đáp lại, chỉ có những ánh mắt như muốn xé xác con mồi găm thẳng vào anh. Dante toát mồ hôi hột, vội vã chuyển chủ đề, hôm nay chúng ta sẽ học một chủ đề nhẹ nhàng hơn, đến gần hơn với thiên nhiên. Anh đặt lên bàn một củ khoai lang ngâm trong cốc nước. Vâng, quý vị không nghe nhầm đâu, một bài học sinh học cấp 1 dành cho những tên quái vật nguy hiểm nhất thế giới. Dante say sưa thuyết trình về bài học đạo lý cuộc đời, chỉ cần một chút nước và sự chăm sóc, củ khoai lang sẽ đâm chồi nảy lộc. Các tù nhân cũng giống như củ khoai lang này, sở hữu tiềm năng phát triển vô hạn bất kể môi trường sống khắc nghiệt ra sao. Nào, hôm nay chúng ta hãy cùng nhau trồng khoai lang nhé. Nhưng câu nói ấy vừa dứt, một tên đầu chót nhọn đập bàn dầm một cái, gầm lên đầy tức giận, mày bảo tao là củ khoai lang đấy à? Trong khi đó, tên hàm răng lộ thiên bên cạnh chẳng thèm nghe, ngoạm luôn một nửa củ khoai sống nhai rôm rốp. Rộn rộp, cả lớp học lập tức biến thành một bữa tiệc ăn tươi nuốt sống củ quả. Dante hoảng loạn la hét qua micro, khoan đã, đừng ăn, tôi chỉ mang mỗi bàn một củ để chia sẻ thôi mà. Giấc mơ sư phạm của anh hoàn toàn sụp đổ chỉ sau 5 phút đầu tiên. Đúng lúc Dante đang tuyệt vọng úp mặt xuống bàn, một giọng nói trầm đục vang lên, này,
bớt nói mấy lời ngu xuẩn đó đi. Nói cho bọn tao biết, làm thế nào để tạo ra sương mù. Dante ngơ ngác hỏi lại, sương mù sao? Anh tò mò về cách sương mù tự nhiên hình thành à? Tên tù nhân đeo mặt nạ trừng mắt giận dữ, một nhà khoa học mà không biết sương mù là gì ư? Dante cười trừ xua tay, tôi là giáo viên chứ có phải nhà khoa học đâu, ha ha, lại là một trò đùa vượt ngục nữa sao? Rắc, xoảng, một cú đấm sấm sét giáng thẳng vào tấm kính, những vết nứt chằng chịt lan rộng ngay trước mũi Dante, đôi mắt tên tù nhân rực sáng ngọn lửa xanh chết chóc. Dante hét lên một tiếng thất thanh, linh hồn như muốn bay ra khỏi lồng ngực. Mày nghĩ đây là trò đùa sao? Dante run rẩy bấm loạn xạ vào nút khẩn cấp, phòng điều khiển. Có tù nhân đập kính, chẳng phải đây là kính cường lực sao? Rầm, cánh cửa bật mở, còi báo động rú lên inh ỏi, mã Omega, kích hoạt mã Omega. Một tiểu đội đặc nhiệm đen kín đặc trang bị ập vào phòng giam. Mệnh lệnh tàn nhẫn vang lên qua tai nghe của Dante, nằm rạp xuống. Bắn hạ toàn bộ. Dante còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, họng súng máy đã đồng loạt khạc lửa. Đùng đùng đùng, cơn mưa đạn xé toạc không khí, găm thẳng vào đám tù nhân. Dante ôm đầu co rúm lại, đập cửa điên cuồng cầu xin họ dừng lại. Nhưng câu trả lời nhận được chỉ là tiếp tục xả súng cho đến khi toàn bộ mục tiêu bị hành quyết. Dante gào lên trong tuyệt vọng, các người định giết sạch họ sao? Thế nhưng, sau làn khói súng mù mịt, lũ quái vật vẫn đứng sừng sững. Một tên tù nhân lao thẳng tới, bóp cổ nhấc bổng gã lính đặc nhiệm lên không trung như một món đồ chơi. Và rồi, phụt, hắn xé toạc gã lính ra làm đôi, máu tươi bắn tung tóe lên mặt kính. Một cuộc thảm sát đẫm máu chính thức bùng nổ, xương sống bị giật đứt, đầu lâu bay tứ tung, những tiếng gầm man dại vang vọng khắp căn phòng. Đạn dược hoàn toàn vô dụng trước sức mạnh phi nhân loại của những con quái vật này. Lũ quái vật của nhà tù lớn nhất trái đất, từ nay sẽ là hàng xóm của tôi. Khói bụi lắng xuống. Dante ngồi bệt dưới sàn, toàn thân run rẩy kịch liệt, hơi thở đứt quãng trong cơn sốc tột cùng. Giữa bãi chiến trường đẫm máu ngổn ngang xác lính canh, vẫn còn một bóng đen bí ẩn ngồi bất động tại bàn học. Tù nhân số 0182, trùm kín trong chiếc áo choàng rách rưới, một con mắt xanh rực sáng đang lặng lẽ dõi theo từng cử động của Dante. Chào mừng thầy giáo Kang đến với Falkland. Một chiếc quạt thông gió rỉ sét đang quay chậm chậm trên trần bê tông u tối. Từng tia sáng yếu ớt dọi xuống sàn nhà lạnh lẽo. Dante từ từ mở mắt, đầu óc vẫn còn choáng váng sau cơn ác mộng kinh hoàng vừa trải qua. Và ngay trong góc tối của căn phòng, một bóng người trong bộ đồng phục tù nhân màu cam đang lặng lẽ ngồi co ro. Dante gượng dậy, cẩn thận quan sát kẻ lạ mặt. Chiếc mũ trùm đầu rách rưới khoét hai lỗ mắt, để lộ đồng tử xanh biếc lạnh như băng chính là tù nhân số 0182. Dante giật mình lùi lại, run rẩy cất tiếng hỏi, anh, là ai thế này? Dante hoang mang nhìn quanh, bức tường xi măng ẩm mốc, một bồn cầu bẩn thỉu, cánh cửa sắt với chấn song kiên cố. Nơi quái quỷ nào đây? Khi anh hoảng hốt gào lên, tên tù nhân trùm đầu chỉ thản nhiên buông một câu cụt lủn, nhà tôi. Tuyệt vời, một pha giới thiệu bất động sản không thể ngắn gọn hơn. Tù nhân không đến 182 từ từ đứng dậy. Và lúc này, những mảnh ký ức kinh hoàng bắt đầu ùa về trong tâm trí Dante. Vụ bạo loạn trong lớp học, mệnh lệnh thảm sát tàn nhẫn từ phòng điều khiển và cảnh tượng lũ quái vật xé toạc các đặc nhiệm vũ trang thành từng mảnh vụn. Hóa ra, anh đã ngất đi ngay giữa bãi chiến trường đẫm máu đó. Dante nuốt nước bọt, bắt đầu màn hỏi đáp một chiều. Xin lỗi, đây là bên trong nhà tù Falkland đúng không? Gật đầu. Chẳng lẽ chính anh là người đã tha tôi về đây? Lại gật đầu. Dante run rẩy, nhưng tại sao chứ? Và đáp lại, tên tù nhân từ từ thò tay ra phía sau lưng. Keng keng keng, khoảnh khắc vạch trần âm mưu đen tối đã đến. Thứ vũ khí bí mật mà hắn rút ra chính là một củ khoai lang tím bầm dập. Hắn giơ củ khoai ra trước mặt Dante với vẻ mặt vô cùng nghiêm túc. Hãy dạy tôi cách trồng khoai lang đi. Dante đứng hình toàn tập. Hóa ra bắt cóc một giáo viên giữa làn đạn chỉ là để học lỏm môn sinh học cấp 1. Bùm, sự kiên nhẫn của Dante nổ tung. Mày lôi tao vào hang ổ của lũ tâm thần giết người này chỉ vì một củ khoai lang thôi sao? Nỗi sợ hãi tột cùng biến thành sự hoang tưởng cực độ. Dante nhìn thấy cánh tay phải của tên tù nhân giấu tiệt trong áo. Vũ khí ư? Súng hay dao găm? Trước khi bị hạ sát, anh quyết định ra tay trước để tự vệ. Chết tiệt, đằng nào cũng không còn gì để mất. Dante lao tới như một cầu thủ bóng bầu dục, quật ngã tên tù nhân xuống sàn bê tông. Rầm, anh đè chặt lấy đối phương, nắm chặt lấy bả vai phải của hắn. Bắt được rồi, so với lũ quái vật ngoài kia thì tên này chẳng là cái thinh gì cả. Nhân vật chính của chúng ta tự tin nghĩ rằng mình đã làm chủ tình hình. Giờ chỉ cần tước đoạt vũ khí ở tay phải của hắn. Dante giật mạnh ống tay áo. Xoẹt, ống tay áo rỗng tuếch buông thõng xuống sàn. Dante chết sững, tay của hắn đâu mất rồi? Tên tù nhân bình thản ngồi dậy gãi đầu, thứ lỗi vì đã dùng bạo lực nhé. Nhưng mà, vâng, một pha khống chế đỉnh cao nhắm thẳng vào một người, cụt tay. Quá ngượng ngùng, Dante lập tức bật chế độ thanh niên nghiêm túc để chữa cháy. Tôi rơi vào nguy hiểm là do sự ngu ngốc của anh, đừng hòng tôi dạy dỗ một kẻ không có não. Tôi sẽ tìm đường ra khỏi đây. Lính gác bao giờ đến phát cơm, cửa chắc chắn bị khóa từ bên ngoài đúng không? Dante tiến lại gần cánh cửa sắt, tự tin rằng sau một vụ thảm sát lớn như vậy, lực lượng an ninh chắc chắn đang rà soát từng ngóc ngách. Anh nhìn qua khe cửa sổ, nhưng bên ngoài chỉ là một màn sương trắng xóa đặc quánh.
Dante lay mạnh chấn xong gào lớn, có ai ngoài đó không? Và rồi, kẹt, cánh cửa sắt nhẹ nhàng mở toang ra. Hả? Cửa không hề khóa. Dante ngỡ ngàng bước những bước chân đầu tiên ra khỏi căn phòng. Màn sương mờ ảo dần tan ra, để lộ một cảnh tượng khiến toàn bộ thế giới quan của anh hoàn toàn sụp đổ. Trời đất ơi, trước mắt anh không phải là hành lang nhà tù, mà là một siêu đô thị ổ chuột tàn tích khổng lồ trải dài vô tận đến tận chân trời. Dante ngã quỵ xuống đất, ôm đầu gào thét trong tuyệt vọng, đây không phải là nhà tù, mày đã đưa tao đến cái xó xỉnh nào thế này? Bất thình lình, một bàn tay thô ráp bịt chặt lấy miệng anh từ phía sau. Tù nhân không đến 182 ghé sát tai cảnh cáo, im miệng, cậu không thể rời khỏi đây đâu. Khôn hồn thì câm mồm lại mà sống tiếp đi. Nhưng Dante giãy giụa gạt phăng ra, sống ở bãi rác này ư? Tao là công dân đàng hoàng, tao khác hẳn với thứ rác rưởi xã hội như tụi mày. Một bài diễn thuyết rất hay, nhưng tiếc là ở Falkland, càng to mồm thì càng nhanh gặp họa. Từ trong làn sương mù, một gã quái nhân hộ pháp với cơ bắp cuồn cuộn lừng lững bước tới. Chiếc mặt nạ mỏ chim cùng đôi mắt xanh rực lửa gườm gườm nhìn xuống. Không 182 cố gắng thanh minh rằng lời xúc phạm vừa rồi không dành cho hắn, nhưng gã khổng lồ đã nổi máu điên, nhìn cái gì thế hả, thằng lợn. Bốp, một cú đấm sấm sét giáng thẳng vào mặt Dante, kính vỡ tan tành, Dante bay thẳng vào tường, áo vest rách bươm, máu mồm máu mũi văng tung tóe. Không 182 chỉ biết ngồi xổm bên cạnh thở dài, đã bảo ngậm miệng lại rồi mà, lại tại cậu mà tôi mất luôn cả bộ quần áo ngoài. Dante vừa đau vừa tức, gào lên trong khi ôm lấy cơ thể trần trụi, sao mày cứ thích chọc vào rắc rối thế hả? Đến một cánh tay mày còn không có, lấy gì đòi solo với nó? Thấy không đến 182 lẳng lặng tiến lại gần và bắt đầu kéo khóa áo. Dante hoảng hốt co rúm người lại van xin, mày định làm gì đấy? Tao xin lỗi mà. Nhưng không đến 182 cởi bộ đồ tù nhân màu cam ném cho Dante, mặc vào. Và khi lớp áo trút xuống, uầy, Dante há hốc mồm kinh ngạc, ẩn sau lớp vải thùng thình là một thân hình vạm vỡ như tượng tạc, chằng chịt những vết sẹo chiến trận hiểm hóc, quả không hổ danh là cư dân của địa ngục. Dante ngập ngừng mặc bộ đồ cam rộng thùng thình, nếu mặc thứ này, lỡ đội cứu hộ đến thì sao họ nhận ra tôi? Không 182 vừa khoác lên mình một mảnh rẻ rách vừa tạt một gáo nước lạnh, chẳng có đội cứu hộ nào đâu. Lính gác chết sạch rồi. Không muốn bị xé xác thì tốt nhất đừng tỏ ra khác biệt. Đi ăn thôi. Nghe đến từ giờ ăn, niềm tin ngây thơ của Dante lại bùng cháy, có giờ ăn tức là sẽ gặp được quản giáo. Trong khi đó, ở một góc khác của khu ổ chuột, một tên tù nhân béo ú đang vừa đi vừa ngân nga bài hát đầy phấn khích. Hắn đang mặc chính chiếc áo sơ mi trắng và áo vest mà gã khổng lồ vừa lột của Dante, tự mãn ngắm nghía chiếc bụng phệ của mình. Đang tiếc hùi hụi vì quên không cướp nốt chiếc kính mắt sành điệu, một giọng nói ma mị bỗng cất lên sau lưng hắn, "Cưng à, bộ đồ đó kiếm ở đâu ra thế?" Tên béo giật thót tim, hét lên kinh hoàng, "À." Tên béo lập tức dập đầu sát đất, run như cầy sấy, "Đại ca!" Xuất hiện sau làn khói là một gã đồ tể cao kèo với mái tóc dài đen nhánh, tay lăm lăm thanh đại đao to bản. Tên béo vội vã khai sạch, "Có một thằng bốn mắt mới chuyển đến làng đậu phụ, em thấy hắn mặc đồ đẹp nên mới giật lấy thôi ạ." Tên trùm nở một nụ cười quỷ dị, "Ra là ở làng đậu phụ sao?" Phập, không một lời cảnh báo, lưỡi đao sắc lẹm cắm phập thẳng vào đỉnh đầu tên béo. Tên trùm điên cuồng băm vằm nạn nhân ra làm trăm mảnh trong sự hưng phấn tột cùng, máu tươi bắn xối xả nhuộm đỏ cả một góc tường. Hắn thong thả rút đao ra khỏi vũng máu, ánh mắt lóe lên tia nhìn săn mồi tàn độc. Một nụ cười khát máu đến tận mang tai, lưỡi đao vấy máu giơ cao trong làn sương mù chết chóc. Hắn thì thào hai chữ đầy ma quái, "Thầy giáo, kẻ săn mồi nguy hiểm nhất đã tìm thấy mục tiêu. Hãy chuẩn bị tinh thần đi, thầy giáo Dante, vì tiết học sinh tồn đẫm máu tiếp theo sắp sửa bắt đầu." Một khu rừng bê tông xám xịt chìm trong làn sương mù đặc quánh. Dante lảo đảo bước đi giữa những sinh vật khoác trên mình bộ đồng phục tù nhân màu cam. Những kẻ sở hữu làn da xám xịt như lớp ngụy trang và ánh mắt đói khát như loài thú dữ đang rình rập con mồi từ mọi ngóc ngách. Dante nuốt nước bọt trong sợ hãi, lũ người này rốt cuộc là giống loài quái quỷ gì vậy? Là người hay là thú dữ? Câu hỏi đó lởn vởn trong đầu Dante khi anh bước đi cạnh tù nhân không đến 182. Phía trước, một con quạ đen với đôi mắt xanh rực sáng đang đậu trên cọc sắt gai cắm xuyên qua một thi thể người. Một hàng cọc cắm xác chết trải dài trong sương mù, nơi này trông chẳng giống một nhà tù, mà giống như một khu rừng rậm nguyên sinh của loài săn mồi. Nhìn xuống siêu đô thị ổ chuột vô tận trải dài dưới màn sương, Dante không kìm được mà bức xúc chất vấn. Tù nhân đi lại tự do, kẻ say rượu lảo đảo khắp nơi, thậm chí xác người còn bị đem ra làm vật trang trí. Một nhà tù do Liên Hợp Quốc xây dựng, tại sao lại có thể vận hành theo cách vô pháp vô thiên như thế này được chứ? Không 182 ghé sát cảnh báo, giọng cậu to quá đấy. Dante giật mình hạ giọng, nhưng rồi anh lập tức tự chấn chỉnh bản thân, mình đang làm cái quái gì thế này, mắc hội chứng Stockholm rồi sao? Tên trùm đầu này là kẻ bắt cóc, đôi mắt hắn cũng phát sáng như lũ điên kia. Trong cái địa ngục này, tuyệt đối không được tin bất kỳ ai. Họ dừng chân trước một tòa nhà công nghiệp rỉ sét với tấm biển rực lửa, châu sảnh, hay nói đúng hơn là nhà ăn của nhà tù. Bên trong, hàng trăm tù nhân đang ngồi ăn uống rôm rả tại các dãy bàn kim loại. Khung cảnh trật tự đến kỳ lạ khiến Dante sững sờ, lũ quái vật này,
hóa ra cũng biết xếp hàng lấy cơm sao. Đứng trong dòng người xếp hàng, ánh mắt Dante bỗng va phải một bóng hình quen thuộc phía sau quầy phát đồ ăn. Chiếc mũ lưỡi chai của cảnh sát và một chiếc phù hiệu lấp lánh, là quản giáo. Đôi mắt Dante sáng rực lên trong sự xúc động tột cùng. Cứu tinh đến rồi, mình được cứu rồi. Dante tự nhủ phải giữ bình tĩnh và thể hiện phong thái của một người văn minh để phân biệt mình với đám quái vật này. Sau khi 0182 nhận phần thịt jambon và bước qua, Dante lập tức tiến lên trịnh trọng xưng danh, "Chào sĩ quan, tôi là Kang Dante, giáo viên được phân công vào dự án giáo dục tù nhân." Dante thì thầm chỉ điểm 0182 là kẻ bắt cóc và khẩn thiết yêu cầu liên lạc ngay với cấp trên để giải cứu mình. Nhưng đáp lại sự tha thiết đó là một sự im lặng đáng sợ. Từng giọt nước dãi chảy dài từ khóe miệng viên quản giáo. Dante ngẩng lên và chết lặng, đôi mắt trắng dã, lồi to trợn ngược, hoàn toàn mất đi nhân tính. Keng, chiếc muỗng múc canh bằng thép giáng mạnh xuống bàn cùng tiếng thét điên cuồng, không ăn thì cút xéo ra ngoài. Dante cầm khay cơm đạm bạc bước đi trong trạng thái thất thần. Viên quản giáo đó rõ ràng đã phát điên, rốt cuộc cái nơi quái quỷ này đang xảy ra chuyện gì, và liệu có ai ngoài kia đang thực sự tìm kiếm anh không? Dante ngồi bệt xuống bàn ăn, mồ hôi lạnh toát ra như tắm. Cứ đà này, anh sẽ phải chôn chân ở đây đến hết đời mất. Nhìn sang 0182 đang thong thả nhai thịt viên đối diện, Dante quyết định đánh cược ván bài cuối cùng. Anh gượng ép nặn ra một nụ cười thân thiện đến méo mó. "Này, học sinh, cậu bảo muốn học trồng khoai lang đúng không?" Kế sách cuối cùng, lợi dụng sự ngây ngô của tên bắt cóc, Dante hào phóng tuyên bố sẽ dạy tận tình cách trồng khoai lang bao nhiêu tùy thích, nhưng với một điều kiện duy nhất, phải giúp anh trốn thoát khỏi đây. Nhưng 0182 ngừng ăn, ngước đôi mắt vô cảm lên dội thẳng một gáo nước lạnh. "Cậu nghĩ tôi là thằng ngu chắc, chỉ vì mấy củ khoai lang mà đòi tôi liều mạng sao?" Bị bắt bài, Dante cuống cuồng biện minh, nhưng 0182 chỉ lạnh lùng tuyên bố, muốn thoát khỏi Falkland, con đường duy nhất là trở thành thủ lĩnh tối cao, trở thành đại ca trùm sỏ của cái địa ngục này ư? 0182 giơ chiếc dĩa xiên miếng súp lơ lên, buông một lời triết lý đậm chất anime, leo lên đỉnh cao hoặc rơi xuống vực thẳm. Đó là lối thoát duy nhất. Đừng hỏi nhiều nữa, một thầy giáo trói gà khâu chặt thì mơ mộng gì đến chuyện làm trùm. Tự ái dâng trào, Dante đập bàn đứng phát dậy, hóa ra mày chẳng có ý định giúp tao từ đầu. Đã vậy thì tao không thèm ở cạnh mày nữa, tao sẽ tự tìm đường ra, và rồi pháp luật sẽ trừng trị mày thích đáng. Buông lời đe dọa đầy cay cú, Dante quay lưng bỏ đi. Nhưng đúng lúc đó, một tiếng gầm vang dội xé toạc bầu không khí nhà ăn. "Thầy giáo ơi! Thầy Kang, thầy có ở đây không?" Cả nhà ăn bỗng chốc im bặt rồi xôn xao bàn tán. Trái tim Dante đập rộn ràng vì hy vọng. Đội cứu hộ thực sự đã đến. Dante lập tức quay ngoắt lại, vừa nhảy cẫng lên vừa vẫy tay điên cuồng, "Tôi ở đây này!" Dante vừa chạy vừa gào to thông tin lý lịch như mở cờ trong bụng. "Tôi ở đây, tên tôi là Kang Dante, 32 tuổi, giáo viên khoa học trường công lập." Nhưng giọng anh bỗng nghẹn ứ lại trong cổ họng. Từ trong làn khói mờ ảo, một bóng đen khổng lồ với mái tóc dài đen nhánh và bộ đồ chắp vá đẫm máu lừng lững bước ra. Nụ cười sắc lẹm lộ ra đầy man dợ. Gã khổng lồ khom lưng, cúi sát khuôn mặt gớm ghiếc vào sát mặt Dante, cất giọng thì thầm ma quái, "Lâu rồi không gặp nhé, thầy giáo, còn nhớ tôi không? Tôi là học sinh lớp học khoai lang của thầy đây." Dante run rẩy đến mức không đứng vững, làm sao anh có thể quên được con quái vật này chứ? Xung quanh, đám tù nhân bắt đầu giạt ra, run rẩy thì thầm đầy sợ hãi, là đại ca bờ vai, một trong lục đại bờ vai của khu biệt giam số không kẻ được mệnh danh là tòa tháp, một thực thể quái vật đứng trên đỉnh chuỗi thức ăn của Falkland. Hình ảnh cuộc thảm sát trong lớp học lại hiện về sống động như vừa mới xảy ra. Con quái vật này đã tắm mình trong cơn mưa đạn của đặc nhiệm mà không hề hấn gì, để rồi sau đó xé toạc từng người lính ra làm trăm mảnh. Hắn từng cười điên dại giữa vũng máu, "Bọn tao bị lột sạch đồ, thế mà chúng mày lại vác súng vào. Thế thì tao cũng chẳng cần giữ phép lịch sự nữa nhỉ." Và rồi, một cảnh tượng kinh hoàng vượt ngoài mọi định luật sinh học. Hắn thò tay vào chính lồng ngực của mình, rút ra một thanh đại đao khổng lồ nhuốm đầy máu tươi. Chỉ một nhát chém duy nhất, cả tiểu đội lính canh bị tiện đứt làm đôi trong tích tắc. Quay trở lại thực tại, Dante sợ hãi ngã quỵ xuống đất, lắp bắp hỏi lý do hắn tìm mình. Tên quái vật chỉ thản nhiên gãi gãi cổ đáp, "Còn sao nữa, chúng ta phải tiếp tục tiết học chứ." "Nhưng mà, tôi chán món khoai lang rồi. Lần này, hãy học một bài học thực sự đi, dạy tôi cách tạo ra sương mù nhé." Trên lòng bàn tay khổng lồ của tòa tháp, 3 quả cầu plasma màu xanh rực sáng đang xoay chuyển đầy ma mị. Một thầy giáo dạy cấp 3 và một kẻ đồ tể khát máu, tiết học tiếp theo chắc chắn sẽ được viết bằng máu. Tòa tháp lật ngửa bàn tay khổng lồ, để lộ 3 khối cầu plasma màu xanh biếc đang xoay chuyển đầy ma mị, "Dạy tôi cách chế tạo sương mù nhé." Cả sảnh ăn lập tức rộ lên những tiếng xì xào thèm thuồng, là sương mù kìa. Hóa ra, thứ gọi là sương mù mà đám quái vật này khao khát không phải là hiện tượng thời tiết tự nhiên, mà chính là những khối vật chất kỳ dị này. Nhìn Dante ngơ ngác hỏi thứ đó là gì, tòa tháp trợn trừng mắt nhe hàm răng quỷ dị, "Thầy, thật sự không biết sao?" "Làm sao mà không biết được, chẳng phải giáo viên là phải biết tốt sao?" Tòa tháp ôm đầu gào thét như một đứa trẻ bị tước mất kẹo, nhưng rồi nụ cười biến mất, để lộ ánh mắt chết chóc. Lục đại bờ vai đích thân tham gia lớp học chỉ vì một mục đích duy nhất, bắt cóc một giáo viên khoa học để chế tạo sương mù. "Thôi kệ,
từ giờ chúng ta sẽ cùng học nhé. Tòa tháp túm lấy cổ áo Dante, ấn thẳng một quả cầu năng lượng xanh lét vào sát miệng anh. Dante nghiến chặt răng, toát mồ hôi hột chống cự trong kinh hãi. Trong khi đó, đám tù nhân xung quanh đang chảy rãi ròng ròng vì thèm khát. Đã bảo là tao không muốn mà. Dante dồn hết sức bình sinh gạt phăng cánh tay của tòa tháp ra, 3 viên ngọc sương mù văng ra, nảy tưng tưng trên sàn đá. Và rồi, bùm, cả bầy thú đói lập tức lao vào đè nghiến lên nhau, tạo nên một cuộc hỗn chiến đẫm máu để tranh cướp. Nắm đấm, cùi chỏ, máu me văng tung tóe khắp sàn, những tên tù nhân cắn xé nhau điên cuồng chỉ để chạm vào một mẩu phát sáng. Tòa tháp thong thả ngồi bệt xuống cạnh Dante, mỉm cười thì thầm đầy đắc chí, thấy chưa, sương mù chính là vàng ròng và là ân huệ tối cao từ các vị thần. Một gã già nua nhanh tay nuốt trọn viên ngọc vào bụng, toàn thân hắn lập tức bốc lên làn khói xanh huyền ảo tuyệt đẹp. Nhưng chỉ một giây sau, đám đông điên loạn lao vào dùng răng cắn xé ra thịt hắn để móc viên ngọc ra, dù thân xác bị phanh thây thành từng mảnh vụn, gã già vẫn ngoác miệng cười trong cơn phê pha cực lạc. Cảnh tượng dã man ngoài sức tưởng tượng, nhìn những vệt máu xanh nhầy nhụa vương trên tay, dạ dày của Dante co thắt dữ dội. Anh gập người nôn thốc nôn tháo ra sàn nhà trong cơn kinh hãi tột cùng. Dante hoàn toàn sụp đổ, quỳ rạp dưới đất khóc lóc van xin được về nhà. Tôi không phải nhà khoa học, tôi chỉ là một giáo viên bình thường thôi. Tòa tháp lập tức quát lớn, xạo sự, tao xem phim thấy một ông thầy giáo tự nấu thuốc xịn bán đầy tiền kia kìa. Vâng, hắn đang ám chỉ huyền thoại Breaking Bad đấy. Dante gào lên trong bất lực, đấy là giáo sư hóa học, còn tôi chỉ là giáo viên cấp 3 trượt tiến sĩ thôi. Bầu không khí bỗng chốc đông cứng lại. Nụ cười trên môi tòa tháp tắt ngấm, đôi mắt hắn trở nên vô hồn và lạnh lẽo. Ý mày là một kẻ vô dụng. Hắn từ từ móc họng, rút thanh đại đao đẫm máu ra khỏi lồng ngực. Ở Falkland, kẻ vô dụng thì không có quyền được sống. Hóa ra mày chỉ là một thằng phế vật. Lưỡi đao khổng lồ vung lên xé toạc không khí. Trong khoảnh khắc đối mặt với cái chết cận kề, cánh cửa ký ức của Dante bỗng bật mở, một tấm chứng chỉ nghề giáo bị ném thẳng xuống đất trong sự khinh bỉ tột cùng từ gia đình. Một gia đình toàn những tinh hoa xã hội, cha là giáo sư nổi tiếng trên truyền hình, mẹ là tiến sĩ luật, anh trai là viện trưởng tâm lý học trẻ tuổi. Còn Dante, kẻ bị coi là vết nhơ của cả dòng họ vì trượt bằng tiến sĩ suốt 6 năm ròng rã. Trên bục giảng, Dante là một người thầy được học trò yêu quý và kính trọng. Nhưng khi bước chân về nhà, anh chỉ là thứ xúc vật đội sổ, bị chính những người thân ruột thịt dẫm đạp lòng tự trọng không thương tiếc. Để trốn chạy khỏi áp lực ngột ngạt đó, Dante đã đánh cược tính mạng nộp đơn vào Falkland. Anh ngây thơ tin rằng giáo dục có thể cứu rỗi cả những kẻ tồi tệ nhất, và ở đây anh sẽ tìm lại được giá trị của chính mình, mang lại cơ hội học tập cho những kẻ bất hạnh là thiên chức cao quý của một nhà giáo. Nhưng lời tâm sự đầy nhiệt huyết ấy chỉ đổi lại một búng rượu vang đỏ nhổ thẳng vào mặt từ người anh trai, một sự sỉ nhục cay đắng tột cùng. Những lời cay độc của người anh lại vang vọng trong đầu anh, mày không phải chọn con đường khác, mà là mày đã thất bại, mày chỉ đang cố tỏ ra cao thượng để che đậy sự bất tài và mặc cảm tự ti của mình mà thôi. Đó chỉ là bằng chứng cho sự ngu xuẩn. Lưỡi đao tử thần của tòa tháp chém xuống như một tia sét. Giây phút cuối cùng, Dante cay đắng thừa nhận, anh trai đã đúng. Anh chỉ là một kẻ ngu ngốc tự đâm đầu vào chỗ chết bằng một lựa chọn sai lầm. Chết một cách thảm hại và vô danh tại cái xó xỉnh tồi tàn này. Kẻ thiếu sự giáo dục nhất, hóa ra lại chính là bản thân anh. Nhưng khoan đã, beng, một chiếc dĩa ăn bằng kim loại phóng đi xé toạc không khí. Nó cắm phập vào bả vai tòa tháp với uy lực của một viên đạn đại bác, hất văng quỹ đạo của nhát chém chí mạng. Thanh đại đao chém lệch hướng, cắm phập vào đầu một tên tù nhân phía sau. Dante văng ra đất, toàn thân đẫm máu nhưng vẫn bảo toàn được tính mạng. Súng ư, thằng nào dám mang súng vào đây? Tòa tháp gầm lên đau đớn, nhưng khi nhìn lại thì đó chỉ là một chiếc dĩa ăn bình thường. Chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra, một bóng người với mái tóc trắng bạc đã phóng vút qua như một tia chớp, tung cước giáng thẳng vào đầu tòa tháp. Mái tóc trắng sắc lạnh tung bay trong gió, ánh mắt xanh biếc rực sáng đầy uy áp. Vị cứu tinh không ai khác chính là tù nhân 0182 sau khi lộ diện khuôn mặt thật. Một trận chiến đỉnh cao giữa lục đại bờ vai và quái kiệt tóc trắng bí ẩn sắp sửa bùng nổ. Cú đá sấm sét xé toạc không khí, 0182 tung một đòn cước với tốc độ kinh hoàng, giáng thẳng vào gáy của tòa tháp. Ánh mắt sắc lạnh như băng của thiếu niên tóc trắng không hề để lộ một chút do dự. Rắc, dầm, chỉ bằng một tay túm tóc, 0182 vung gót chân dậm nát đốt sống cổ của gã khổng lồ, năng lượng đỏ rực bùng nổ cùng âm thanh xương gãy vụn rợn người. Một đòn kết liễu hoàn hảo, lạnh lùng và tàn nhẫn đến mức khiến người ta phải nín thở. Dầm, như một tòa tháp thực sự sụp đổ, thân xác hộ pháp của tòa tháp đổ gục xuống sàn đá, làm nứt toác cả mặt đất. Cả nhà ăn chìm trong tĩnh lặng rồi vỡ òa kinh ngạc. Tòa tháp sụp đổ rồi. Dante ngồi bệt dưới đất, toàn thân run rẩy không tin nổi vào mắt mình. Một bờ vai mới đã ra đời, đám tù nhân như phát cuồng, gào thét định lao tới tung hô kẻ chiến thắng. Nhưng chỉ bằng một cú quét chân tàn nhẫn, 0182 đã đánh bay lũ loi nhoi ra xa, bỏ ngoài tai mọi lời xưng tụng. Cậu ta quay lại nhìn Dante, buông một câu ngắn gọn, thầy giáo. Đi thôi. Dante lảo đảo bước theo sau không đến 182 qua làn sương mù, liên tục sờ nắn khắp người. Mình vẫn còn sống, thực sự vẫn còn sống. Nhìn tấm lưng của thiếu niên tóc trắng, Dante không khỏi rùng mình trước sức mạnh áp đảo ấy.
Nhưng đúng lúc đó, không 182 bỗng quay đầu lại hỏi một câu ngây ngô, Củ Khoai Lang, là thầy nói dối à? Dante tưởng cậu ta lại muốn tra khảo về sương mù, liền hoảng hốt quỳ lạy van xin tha mạng. Nhưng không 182 chỉ nghiêng đầu ngơ ngác, tôi đi học, chỉ vì nghe nói họ sẽ phát quần áo mới thôi. Vâng, động cơ đi học của một cao thủ ẩn giật hóa ra lại giản dị đến mức làm người ta muốn ngã ngửa. Hóa ra hôm đó có chương trình phát đồng phục cho tù nhân tham gia lớp cải tạo. Người ta xếp hàng nô nức chỉ để kiếm một bộ đồ tươm tất. Dante ngỡ ngàng tự hỏi, nếu chỉ vì bộ quần áo, vậy tại sao cậu ta lại liều mạng cứu mình chứ? Và câu trả lời của không đến 182 lập tức dội một gáo nước lạnh vào mặt anh, tôi không cứu thầy. Tôi cứu bộ đồ mới của tôi. Thầy chẳng dạy được gì, lại còn tè dầm ra quần mới của tôi nữa. Dante cúi xuống nhìn đũng quần ướt sũng và chết đứng vì xấu hổ, thế là sau màn xin đều một bộ đồ khác, thầy giáo Dante đành phải ngậm ngùi ngồi giặt quần áo cho học sinh để chuộc lỗi. Nhìn cậu thiếu niên khăng khăng nhận cả hai bộ quần áo đều là của mình chỉ vì chúng có thêu số 182, Dante nhận ra, ở cái nơi cằn cỗi này, một mảnh vải rách cũng là báu vật. Thấy đối phương chỉ còn một cánh tay, Dante đành nuốt giận, tình nguyện giặt luôn cả hai bộ cho trọn nghĩa thầy trò. Đêm buông xuống trên khu ổ chuột Falkland, những bộ quần áo được phơi ngay ngắn trong phòng giam ẩm thấp. Dante nhìn đồng hồ vậy là đã tròn một ngày anh kẹt lại trong địa ngục này. Trốn thoát đã khó, nay lại thêm mối đe dọa từ những con quái vật bờ vai đang ráo riết lùng sục anh khắp nơi. Ục, ục, bụng đói cồn cào biểu tình dữ dội, nhìn thấy củ khoai lang tím lấp ló dưới gối của 182, lòng tự trọng của Dante hoàn toàn lép vế trước bản năng sinh tồn. Nhưng vừa định cắn một miếng thì, vụt, củ khoai bị giật phăng khỏi tay anh trong chớp mắt. 182 treo ngược người từ giường trên nhìn xuống với ánh mắt hình viên đạn, mơ đi, hắn giơ củ khoai lên thậm chí còn khắc sâu số 182 lên vỏ củ khoai của tôi. Nếu thầy làm chết củ khoai của tôi sẽ giết thầy, quả là một tên học sinh cứng đầu và trẻ con hết chỗ nói. Nhìn hành vi ngô nghê như trẻ mẫu giáo của đối phương, đầu óc thông minh của thầy giáo khoa học lập tức nảy số, Dante tung chiêu hù dọa, cậu khắc tên lên củ khoai khiến nó bị tổn thương rồi. Nó sắp mắc phải một chứng bệnh nan y vô cùng khủng khiếp, mang tên hóa nâu. Đòn tâm lý trúng phóc, đôi mắt 182 trợn tròn vì hoảng loạn, Dante ung dung tung đòn quyết định, muốn cứu sống củ khoai thì bắt buộc phải có ánh sáng mặt trời, nhưng sương mù ở làng đậu phụ này quá dày đặc, quần áo phơi mãi còn chẳng khô, làm sao khoai sống nổi. Mục tiêu thực sự của Dante đã lộ diện, dụ dỗ tên nhóc này hộ tống mình đến cổng chính của pháo đài Falkland dưới danh nghĩa đi tìm ánh nắng cho khoai lang. Trong khi đó, ở một khu xưởng tối tăm, tiếng búa gõ kim loại vang lên chát chúa. Tòa tháp đang ngồi với chiếc cổ được gia cố bằng một khung giàn giáo bằng thép dày cộm. Cột sống của hắn vốn được tôi luyện cứng hơn cả sắt thép xây dựng, vậy mà lại bị bẻ gãy ngọt xớt chỉ bằng một đòn cước duy nhất, một nỗi nhục nhã ê chề. Đang nghiến răng thề sẽ bắt sống tên nhóc tóc trắng để tra khảo nguồn sương mù, một giọng nói trầm đục bỗng vang lên từ bóng tối, hóa ra tin đồn mày tìm thấy thầy giáo là thật, và cả cái cổ kiêu ngạo của mày bị bẻ gãy cũng là thật. Tên tù nhân đeo mặt nạ buộc tóc đuôi ngựa trong lớp học đã xuất hiện. Lời nhắc nhở về liên minh chia sẻ thầy giáo bị tòa tháp gạt phăng với nụ cười ngạo mạn. Nhưng gã mặt nạ không đến để nói chuyện đạo lý, giấc mơ của mày quá lớn so với thực lực nghèo nàn của mày đấy. Mỗi khi nhìn thấy những kẻ như mày, tao chỉ muốn nghiền nát nó mà thôi. Rầm, xoảng, một cú đấm hủy diệt đập nát toàn bộ giàn giáo thép cùng hộp sọ của tòa tháp trong nháy mắt. Kẻ vừa ra tay chính là Hound, bờ vai thợ săn của khu giam số 0. Một bãi chiến trường đẫm máu, thi thể của tòa tháp và đám tay sai nằm la liệt trên vũng máu tươi. Gã quái nhân Hound khoác lên mình tấm áo choàng rách, để lộ hình xăm chó săn quỷ dị sau lưng, lạnh lùng ra lệnh cho đàn em lên đường. Mục tiêu là làng đậu phụ. Tiếng gầm rú đinh tai nhức óc của dàn mô tô phân khối lớn xé toạc màn đêm u tối. Trong khi đó, tại một góc phế tích mờ ảo, Dante và không đến 182 đang lếch thếch vác hai bao tải đồ nặng trịch trên lưng. Dante thở không ra hơi, tự hỏi bên trong chứa thứ gì mà nặng thế, và câu trả lời quen thuộc lại vang lên, của tôi. Chắc trên đó cũng có thêu số 182 chứ gì. Dante tranh thủ bắt chuyện để thăm dò, tên thật của cậu là gì? Một tay. Sao cậu lại bị nhốt vào Falkland? Tôi sinh ra và luôn ở đây từ trước đến giờ. Một câu trả lời khiến Dante sững sờ, sinh ra và lớn lên ngay trong cái địa ngục trần gian này ư? Sau 2 tiếng đồng hồ quốc bộ dã rời dưới cái nóng hầm hập, Dante kiệt sức ngã lăn ra đất. Anh hỏi bao giờ mới tới cổng chính, và tên nhóc sát thủ thản nhiên quay lại buông một câu xanh dờn, tôi không biết đường. Vâng, xin chúc mừng Dante, anh vừa thuê phải một gã vệ sĩ kiêm luôn chức năng mù đường bẩm sinh. Dante lập tức nằm ăn vạ, tuyên bố sẽ không đi tiếp nếu không được ăn uống đàng hoàng. Nhưng anh vừa dứt lời thì, rầm, 182 bất ngờ ngã quỵ xuống nền đá, toàn thân co giật dữ dội rồi bất tỉnh nhân sự. Mắt trợn ngược, miệng sùi bọt mép, mặt mày xám ngoét, trụ cột sinh tồn duy nhất của Dante đã sập nguồn hoàn toàn. Nhìn quanh khu phế tích hoang tàn đầy rẫy quái vật rình rập, Dante hoảng loạn tột độ, vừa tát vừa lắc cậu ta như điên, đừng bỏ tôi lại một mình, mở mắt ra mau, đồ khốn nạn. Tiếng gào khóc tuyệt vọng của Dante vang vọng khắp bầu trời xám xịt, và rồi, như một vị thần giáng trần, từ trên nóc nhà cao tầng, một bóng người lao xuống xé toạc không khí, rầm,
Cú tiếp đất uy lực làm nứt toác cả mặt đường ngay sau lưng Dante. Một thanh niên điển trai với mái tóc dựng ngược và chiếc áo choàng màu cam ngồi xổm xuống, ngạc nhiên nhìn Dante. Ồ, anh là người bình thường đúng không? Hóa ra vì tiếng khóc lóc thảm thiết của Dante quá ồn ào nên cậu ta mới tò mò nhảy xuống xem thử. Dante được đưa về một căn cứ an toàn và được chiêu đãi một bữa ăn nóng hổi. Nhìn hai ân nhân trước mặt những con người hoàn toàn lành lặn, không hề có nét quái thai nào, Dante xúc động đến rơi nước mắt. Họ tự giới thiệu tên mình là Rambutan và Lychee. Cô nàng tóc xanh Lychee chia sẻ rằng cô phải cắt tóc ngắn để tránh bị dòm ngó ở khu ổ chuột này. Cả hai đến từ khu vực trung tâm, nơi văn minh hơn hẳn cái làng đậu phụ ngập tràn phế phẩm và quái vật biến dị này. Khi được hỏi về lai lịch, Dante thật thà thú nhận mình là giáo viên bị bắt cóc vào đây bởi chính tên nhóc tóc trắng đang nằm bất tỉnh trên giường kia. Nghe xong, cả Rambutan và Lychee đều trố mắt kinh ngạc. Chiến dịch bắt cóc giáo viên, hóa ra toàn bộ vụ việc đã được các bờ vai lên kế hoạch và phong tỏa từ trước. Nhìn 0182, họ khẳng định cậu ta không thuộc phe cánh bờ vai nào cả. Và khi Dante kể lý do mình bị bắt chỉ để dạy trồng khoai lang, cả hai liền ôm bụng cười sặc sụa. Một tràng cười sảng khoái giúp xua tan mọi căng thẳng nghẹt thở. Nhưng khi Dante thắc mắc về lý do 0182 đột ngột ngất xỉu, sắc mặt của Lychee lập tức trầm xuống. Đó không phải là sốc nhiệt, mà là limbo. Limbo, hội chứng cai sương mù, những kẻ nằm la liệt ngoài đường phố chính là nạn nhân của trạng thái thiếu thuốc này. Nếu rơi vào limbo liên tục, não bộ sẽ bị ăn mòn và dần biến chất thành những con quái vật mất trí. Dante ngỡ ngàng hỏi lại, rốt cuộc sương mù thực sự là thứ gì? Sương mù là loại thần dược ban tặng tài năng, nó khuếch đại những tiềm năng ẩn giấu vượt xa mọi giới hạn của con người. Rambutan gồng đôi chân cơ bắp cuồn cuộn cứng như thép nguội, ánh mắt rực lửa quyết tâm, với sức mạnh này, chúng tôi sẽ trốn thoát khỏi đây. Trong khi đó, tại căn phòng giam cũ của 0182, một bóng đen khổng lồ đã ập tới. Howard đứng trước cửa, khịt mũi đánh hơi dấu vết trong không khí với bản năng của một loài thú săn mồi thượng đẳng. Hắn chưa đi xa đâu, thầy giáo vẫn còn ở trong khu vực này. Kẻ ăn xương, vô diện, lưng lông, đầu khoan, toàn bộ những con quái vật đáng sợ nhất của lục đại bờ vai đã đồng loạt đổ bộ xuống làng đậu phụ. Một cuộc đi săn đẫm máu quy mô lớn đang khép chặt vòng vây quanh thầy giáo Dante. Rambutan gồng đôi chân thép cuồn cuộn cơ bắp, dõng dạc tuyên bố kế hoạch vượt ngục táo bạo và ngỏ lời mời Dante tham gia. Nhưng bản tính cẩn trọng của một công dân mẫu mực lập tức kéo Dante giật lùi. Dính líu vào tù nhân vượt ngục ư? Đó là tội hình sự nghiêm trọng. Dante tự vẽ ra viễn cảnh bị cùm xích hoặc bị bắn chết không dấu vết nếu kế hoạch thất bại. Nhưng Rambutan và Lychee lập tức tạt một gáo nước lạnh, sẽ chẳng có ai đến cứu đâu, và tồi tệ hơn, bản thân Dante cũng sắp sửa rơi vào trạng thái nghiện sương mù. Dante kinh hãi tột độ, anh chưa từng đụng vào thứ đó cơ mà. Nghiện hay không, không phụ thuộc vào ý chí của anh đâu. Rambutan chỉ ra một sự thật rợn người. Màn sương mù dày đặc bao phủ khắp thành phố này chính là các hạt bụi sương mù li ti. Dante giật mình lấy tay bịt chặt miệng mũi trong hoảng loạn. Cơ chế ngấm thuốc diễn ra âm thầm nhưng cực kỳ tàn bạo, các hạt sương mù len lỏi vào phổi qua từng hơi thở, dần dần tạo nên cơn thèm khát điên cuồng, và nếu không được nạp sương mù đậm đặc, cơ thể sẽ lập tức rơi vào trạng thái limbo. Dante toát mồ hôi lạnh nhận ra, bản thân anh đã hít thở bầu không khí chết chóc này suốt 2 ngày qua. Vậy là đời mình coi như toang rồi sao? Dù biết rõ chưa từng có ai sống sót rời khỏi Falkland và bản thân cũng đã nghiện nặng, Rambutan và Lychee vẫn kiên quyết không đầu hàng số phận. Một lời thề ước cảm động giữa chốn địa ngục, dù có rơi vào limbo hay quên đi tất cả, họ vẫn hứa sẽ cùng nhau bước ra dưới bầu trời xanh ngập nắng. Nhìn hai người ôm nhau thắm thiết, Dante cảm nhận được thứ tình cảm chân thành hiếm hoi giữa mảnh đất man dợ này. Hự, tiếng rên rỉ từ chiếc giường phía sau cắt ngang bầu không khí. 0182 đã tỉnh lại, ký ức về đòn bẩy cổ tàn bạo của thiếu niên tóc trắng lập tức hiện về khiến Dante lạnh gáy. Nếu mình nói sẽ đi cùng hai người kia, liệu con quái vật này có nổi điên và tàn sát tất cả không? 0182 lẳng lặng mò tìm củ khoai lang dưới gối. Thấy Dante run rẩy lo sợ, Rambutan liền bật cười trấn an, kẻ vừa trải qua cơn limbo sẽ hoàn toàn kiệt sức và vô hại như một xác sống. Dante thở phào nhẹ nhõm, cứ ngỡ nguy hiểm đã qua đi. Rầm, Rambutan vung gót chân thép định kết liễu không đến 182, tôi xử hắn luôn nhé. Nhưng khi chạm phải ánh mắt xanh biếc rực lửa sát khí của không đến 182, toàn thân Rambutan bỗng đông cứng lại trong nỗi khiếp đảm vô hình. Dante vội vã hét lên can ngăn kịp thời. Dante bước tới thông báo sẽ đường ai nấy đi. Nhưng câu hỏi duy nhất của 0182 vẫn chỉ là, còn củ khoai lang thì sao? Cạn lời với tên nhóc cứng đầu này, Dante đành bảo Lychee rót nước vào cốc để hoàn thành nốt bài học nông nghiệp cuối cùng. Đây, ngâm nước như này thì khoai sẽ tự lớn, nhớ đem nó đi phơi nắng đấy. Nhưng nghe 0182 lại bảo không biết đường, Dante phát cáu nhờ Rambutan đuổi cổ cậu ta đi. Sốc lại tinh thần, Dante dõng dạc tuyên bố sẽ cùng Rambutan và Lychee vượt ngục, bất chấp làn đạn hay án tù. Thế nhưng, ở một góc phố hoang tàn, xoảng, chiếc cốc thủy tinh rơi xuống vỡ tan tành, củ khoai lang lăn lóc trên nền đất bẩn. Không đến 182 lại ngã quỵ xuống đất, đôi mắt xanh đờ đẫn nhìn về phía củ khoai trong vô vọng. Ký ức tuổi thơ ùa về trong tâm trí không đến 182, hình ảnh một bé gái với mái tóc ngắn kể cho cậu nghe về những chú cún.
Chú mèo con đáng yêu ở thế giới bên ngoài những sinh vật có lông mềm mại và biết chạy lại khi gọi lại đây. Một ngày nào đó, khi ra được bên ngoài, nằm trên nền đất lạnh, không đến 182 vươn bàn tay duy nhất về phía củ khoai lang, thì thào trong tuyệt vọng, lại đây. Trong khi đó, tại một khu vực khác, tiếng thước dây kim loại vang lên chát chúa, 20 cm. Nó đã dịch chuyển được 20 cm. Một con quái vật khổng lồ hình thù dị dạng đang ngồi chễm chệ trên đỉnh cổng thành, trên tay giơ cao một thi thể người đẫm máu vừa bị xé xác. Lối thoát duy nhất của Falkland đang bị canh giữ bởi những cơn ác mộng kinh hoàng nhất. Dante nóng lòng hỏi về kế hoạch đào tẩu cụ thể. Rambutan chỉ mỉm cười tự tin, để tôi cho anh thấy, rồi lập tức ngồi xổm xuống, gồng đôi chân thép cuồn cuộn cơ bắp gân guốc phồng to gấp 3 lần người thường. Oàng, dầm, một cú bật nhảy xé toạc trần bê tông dày cộm, Rambutan phóng thẳng lên không trung như một quả tên lửa đạn đạo. Dante ôm đầu la hét giữa cơn mưa đất đá, trong khi Lai Chi bình thản giải thích, năng lực của Rambutan là sức bật nhảy siêu phàm và kế hoạch đơn giản là nhảy thẳng qua bức tường rào khổng lồ của Falkland. Cả nhóm nhanh chóng di chuyển trên các mái nhà trong màn sương mù đặc quánh. Lai Chi tự tát vào má để kích hoạt tài năng thiên bẩm, đôi mắt cô nàng biến thành một ống kính quang học, tay thoăn thoắt vẽ lại toàn bộ bản đồ khu ổ chuột với độ chính xác tuyệt đối. Một tấm bản đồ khổng lồ ghép từ hàng chục mảnh giấy ghi lại trọn vẹn lộ trình từ khu trung tâm đến làng đậu phụ. Nhìn quy mô choáng ngợp của siêu nhà tù, Dante không khỏi rùng mình. Nhưng Lai Chi tự tin tuyên bố, rìa ngoài của pháo đài đã ở rất gần rồi. Dante tay máy vẽ thêm mấy hình người que để đánh dấu nguy hiểm khiến Lai Chi giận tím mặt. Nhưng khi Dante vô tình chỉ vào biểu tượng ác quỷ màu đỏ trên bản đồ, cả Rambutan và Lai Chi bỗng câm lặng với ánh mắt u ám đến rợn người. Bỏ qua điềm báo chẳng lành, Rambutan xách nách cả hai người, chuẩn bị cho cú nhảy tiếp theo. Trong khi nhóm của Dante đang bay lượn trên không trung, thì ở một con hẻm tối tăm dưới mặt đất, tù nhân 0182 với chiếc mũ trùm đầu rách dưới đang lảo đảo bước tới trước mặt một nhóm tù nhân biến dị, cất giọng hỏi, có sương mù không? Đòi xin đều sương mù bất thành, không đến 182 bị một tên béo đấm đá túi bụi xuống đất vì cơ thể đang trong cơn suy nhược do limbo. Một gã gầy gò cầm chiếc thìa nham hiểm tiến lại gần, toan xẻ thịt 0182 để tìm kiếm sương mù bên trong cơ thể cậu ta. Chiếc thìa sắc nhọn kề sát cổ họng không đến 182, chuẩn bị cho một bữa tiệc man dợ. Nhưng đúng lúc đó, bốp, một cú đấm sấm sét giáng thẳng vào đầu gã ăn thịt người, đập nát màng nhĩ và hất văng hắn vào tường. Kẻ vừa xuất hiện chính là quái nhân Hound. Là Hound, bờ vai thợ săn kìa. Đám tù nhân biến dị hoảng loạn la hét, co giò bỏ chạy thục mạng như bầy chuột thấy mèo. Hound sừng sững đứng trước mặt 0182, đôi mắt rực lửa sát khí, cuối cùng cũng tìm thấy mày rồi, thằng đầu bao tải. Ký ức về vụ thảm sát trong phòng học lại hiện về trong tâm trí hắn. Hóa ra ngay sau khi đập vỡ tấm kính và tiêu diệt toán lính gác, chính Hound là kẻ đầu tiên túm lấy cổ áo Dante và đắc thắng tuyên bố mình là người chiến thắng trong cuộc đua săn lùng giáo viên. Trong lúc các phe phái khác đang mải mê chém giết lẫn nhau, Hound đã vác Dante tháo chạy. Hắn khinh bỉ sự phản bội của tòa tháp, nhưng rồi bất ngờ nhận ra có một bóng đen đã âm thầm bám đuôi mình từ phía sau. Kẻ bám đuôi không ai khác chính là không đến 182, cầm củ khoai lang trên tay. Không đến 182 ngây ngô hỏi Hound xem khoai lang có phải là động vật không. Hound tưởng mình đụng phải một thằng tâm thần trốn chạy, cơn thịnh nộ lập tức bốc lên ngùn ngụt. Thằng ngu phiền phức, Hound ném Dante sang một bên, tung toàn lực một đấm định nghiền nát đầu 0182, nhưng trong tích tắc đó, đôi mắt dưới lớp mặt nạ của 0182 bỗng rực sáng ngọn lửa xanh chết chóc. Né đòn trong tích tắc, 0182 uyển chuyển lách người né cú đấm tử thần, đồng thời dùng chính bàn tay đang cầm củ khoai lang thụi thẳng một đòn cực hiểm vào chấn thủy của Hound. Phụt, Hound thổ huyết bay ngược ra sau, lăn lông lốc trên nền đất như một bao tải rác. Trong khi Hound nằm bất lực dưới đất, không đến 182 đã thong thả vác thầy giáo Dante đi mất. Hóa ra, chính 0182 mới là người cướp Dante từ tay Hound. Trở lại hiện tại, mối thù bị cướp mồi và ăn đòn nhục nhã vẫn còn vẹn nguyên. Hound bẻ khớp tay răng rắc, gằn từng chữ với sát khí ngập tràn, thầy giáo, dạo này vẫn khỏe chứ? Trận tái đấu sinh tử giữa thợ săn Hound và quái kiệt 0182 đã điểm. Hound thô bạo giật phăng chiếc mặt nạ bao tải rách dưới của không đến 182, lộ ra dưới lớp vải là khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt đờ đẫn sùi bọt mép của một kẻ đang chìm trong cơn co giật limbo. Hound cười khẩy khinh bỉ, hóa ra kẻ khiến hắn ăn đòn nhục nhã lúc này chỉ là một tên phế nhân thèm thuốc đang thều thào xin từng mẩu sương mù. Tại căn cứ của băng nhóm Hound, trước bàn thờ của phó tướng quá cố đi đất, một màn tra tấn tàn khốc đang diễn ra. Tiếng đếm số lạnh lùng đi kèm âm thanh bẻ gãy từng ngón tay vang lên chát chúa, 1, 2, 3, rắc. Bị tra tấn dã man đến gãy cả 5 ngón tay, không đến 182 vẫn nghiến răng chịu đựng, chỉ đòi đổi thông tin lấy sương mù. Sự ly lộng của cậu ta khiến đám tay sai phát điên, chuẩn bị chuyển sang bẻ tiếp các ngón chân. Phó tướng mới của băng khuyên nên cho hắn một chút sương mù cho xong chuyện, nhưng Hound kiên quyết từ chối. Nhìn thân hình gân guốc với tỷ lệ mỡ dưới 5% chằng chịt vết sẹo chiến trận của không đến 182, Hound biết rõ thằng nhóc này tuyệt đối không phải là một đứa trẻ tầm thường. Đám tay sai bàn tán về việc Hound phá vỡ liên minh và giết chết tòa tháp là một sai lầm, tạo cơ hội cho các bờ vai khác nẫng tay trên thầy giáo. Nhưng đôi mắt Hound rực lửa hận thù,
kẻ nào dám động đến anh em của hắn, chỉ có thể trả bằng máu. Rầm, một cú đấm lún bàn dập tắt mọi lời bàn lùi, Howard đứng dậy, tiến đến trước di ảnh của người đồng đội quá cố, siết chặt lon bia trong tay, cái chết của đi đất sẽ không vô ích. Chúng ta nhất định sẽ cùng nhau bước lên đỉnh cao. Cạn ly vì đi đất, nhưng vừa ngửa cổ uống, Howard bỗng khựng lại, sặc sụa rồi phun ra một ngụm máu tươi xối xả lên bức di ảnh, cả băng đảng nháo nhác hoảng loạn, chuyện quái gì đang xảy ra với đại ca thế này? Hóa ra, đòn đánh bằng củ khoai lang lúc trước của không đến 182 đã đâm xuyên qua xương sườn, phá hủy nội tạng của Howard khiến gan của hắn bị tổn thương nghiêm trọng, một đòn đánh có độ chính xác đến rợn người. Đó không phải là may mắn, mà là kỹ thuật cận chiến Krav Maga của quân đội Israel. Cả đôi giày chiến thuật này nữa, Howard nhìn thẳng vào mắt 0182, tra hỏi một câu chấn động, rốt cuộc, mày có phải là một người lính không? Cùng lúc đó, nhóm của Dante đã mò đến được cổng ngoài của pháo đài, nhìn thấy cánh cổng thép khổng lồ dẫn ra thế giới tự do, Dante mừng rỡ toàn lao tới. Nhưng Rambutan lập tức túm cổ áo anh kéo lại, phía trên là một tháp canh sừng sững. Dante ngây thơ định tiến lại tháp canh xin đầu hàng, nhưng Lai Chi cảnh báo lính gác sẽ xả súng không cần hỏi han. Đúng lúc đó, từ dưới nền đất ngay sau lưng Lai Chi, một cái đầu nhọn hoắt bằng đá chậm chậm nhô lên. A a há, củ khoai lang kìa! Tiếng thét của Dante lại vô tình chạm đúng vào nỗi tự ái ngút trời của con quái vật đầu nhọn. Hắn gầm lên đầy phẫn nộ, đã bảo đừng có gọi tao là khoai lang mà, hóa ra đây chính là tên học sinh từng đập bàn trong tiết học đầu tiên. Dante, lùi lại mau, hắn là một bờ vai đấy, lại thêm một con quái vật cấp cao xuất hiện, chưa dừng lại ở đó, từ khắp các nẻo đường, một binh đoàn lâu la đội nón giao thông hình chóp nón đang ồ ạt tràn tới. Đất đá nứt toác, gã quái nhân phóng thẳng từ lòng đất lên như một mũi khoan khổng lồ, cất tiếng tuyên bố đầy kiêu hãnh, ta chính là Dreamhead, đầu khoan, kẻ tiệm cận nhất với ngôi vị thủ lĩnh tối cao, thầy giáo, đi theo ta. Bàn tay quái dị của đầu khoan vồ thẳng vào mặt Dante, nhưng trong tích tắc ngàn cân treo sợi tóc, bốp, nắm đấm uy lực của Rambutan lao tới, đấm lệch mặt đầu khoan trong một tiếng nổ chát chúa, thầy giáo sẽ đi cùng bọn tao. Rambutan tung một cú đấm ngàn cân, hất văng bờ vai đầu khoan lùi lại cả chục mét trong tiếng nổ chát chúa. Đầu khoan lùng cồm bò dậy, điên tiết vì bị một kẻ vô danh cản đường. Hắn nhón chân đứng trên đầu ngón chân như một vũ công ba lê chuyên nghiệp, rồi bất ngờ xoay tròn cơ thể với tốc độ không tưởng. Ba lê ư? Dante há hốc mồm kinh ngạc. Nhưng không, đó là chiêu thức hủy diệt. Đầu khoan lao vút lên không trung rồi cắm đầu xoay tít như mũi khoan công nghiệp hạng nặng, khoan thủng mặt đường và lặn mất hút vào lòng đất. Mặt đất nứt toác dữ dội khi mũi khoan địa ngục lao vun vút dưới chân. Rambutan chỉ cười khẩy, uyển chuyển bật nhảy né tránh từng cột đất đá phun trào như núi lửa, quá chậm chạp. Bắt chọn sơ hở của đối phương trong chớp mắt, Rambutan tung cước bổ thẳng gót chân thép xuống đầu khoan, một pha không chiến đỉnh cao khiến Dante phải trố mắt thán phục. Lai Chi đứng từ xa cất tiếng reo hò cổ vũ cho Rambutan, nhưng tiếng hét vô tình làm lộ thân phận nữ nhi của cô. Đám tù nhân biến dị xung quanh lập tức nổi máu dã thú, lao vào xé rách quần áo hòng khống chế cô gái. Thấy Lai Chi bị dồn vào đường cùng, lòng trắc ẩn của người thầy giáo bùng cháy. Dante vớ ngay một hòn đá to dưới đất, dồn hết sức bình sinh ném thẳng vào đám quái vật để giải vây. Dante như phát điên, vừa gào thét vừa ném đá loạn xạ xua đuổi đám đông, rồi nhanh như chớp nắm chặt tay Lai Chi bỏ chạy thục mạng. Một màn anh hùng cứu mỹ nhân có phần vụng về nhưng vô cùng quả cảm của thầy giáo Kang. Rambutan toan lao tới yểm trợ, nhưng từ sâu dưới lòng đất ngay trước mũi chân Dante, đầu khoan đã phá tan mặt đường trồi lên chặn đứng đường rút lui. Oàng, đầu khoan tóm chặt lấy Dante rồi lôi anh chìm sâu vào lòng đất biến mất tăm. Rambutan chỉ biết gào thét trong tuyệt vọng. Trong khi đó, tại phòng tập của băng Howard vẫn đang lạnh lùng tra khảo người thanh niên tóc trắng 0182. Howard rời đi, giao lại việc tra khảo 0182 cho phó tướng Slick với mệnh lệnh tối cao, tuyệt đối không được cho đối phương đụng vào sương mù. Thế nhưng ngay khi Howard vừa bước ra khỏi cửa, Slick liền bộc lộ dã tâm phản phúc. Hắn gieo rắc tư tưởng nổi loạn vào đầu đám đàn em, thời đại ai nắm giữ nhiều sương mù thì người đó sẽ làm trùm, và kẻ xứng đáng làm thủ lĩnh tối cao chính là hắn. Thời đại của cơ bắp đã qua rồi, giờ là thời đại của trí tuệ. Slick tự tin bộ não của mình đang tiến hóa vượt bậc. Hắn quyết định sẽ tự mình độc chiếm thầy giáo mà không thèm chia sẻ cho Howard. Slick tiến lại gần không đến 182 đang bị xích chặt, rút ra một viên ngọc sương mù phát sáng lấp lánh. Nhóc con, thèm thứ này lắm đúng không? Ta sẽ cho mày. Đôi mắt của không đến 182 lập tức lóe lên tia sáng chết chóc. Cùng lúc đó, Dante bị ném thẳng xuống một hệ thống cống ngầm gạch đỏ khổng lồ tăm tối. Đầu khoan dang rộng hai tay, tự hào tuyên bố đây là vương quốc dưới lòng đất của hắn và ép Dante phải phục tùng dưới trướng mình. Quay trở lại với Slick, hắn nhả viên ngọc sương mù vào miệng và khi viên thần dược vừa chạm vào cuống họng, bùm, nguồn năng lượng xanh lập tức bùng nổ dữ dội trong cơ thể thiếu niên tóc trắng. Xoẹt, xoảng, trong tích tắc nghìn phần giây, 0182 lao đến cắn đứt cổ họng Slick để cướp lấy viên ngọc sương mù trong một cơn mưa máu phun trào xối xả. Kẻ đi săn tưởng mình mưu mô hóa ra vừa tự tay giải phóng một con quái vật nguyên thủy ra khỏi xiềng xích. Quái kiệt 0182 đã chính thức thức tỉnh toàn bộ sức mạnh. Máu tươi phun trào xối xả,
cơ thể không đầu của Slick đổ gục xuống sàn trong khi không đến 182 đang nhai nát viên ngọc sương mù trong miệng. Đám đàn em còn lại chết đứng tại chỗ, mồ hôi lạnh toát ra như tắm trước sức mạnh áp đảo của con quái vật vừa thức tỉnh. Rắc, rắc, âm thanh bẻ lại các khớp xương gãy vang lên rợn tóc gáy, không 182 tự tay nắn lại từng đốt ngón tay bị gãy nát, cơ thể hồi phục với tốc độ phi thường nhờ nguồn năng lượng sương mù vừa hấp thụ. Trở lại với Dante, anh đang ngồi ủ rũ trong đường cống ngầm, thầm nghĩ chắc chắn Rambutan và Lai Chi đã trốn thoát thành công và bỏ rơi anh lại phía sau rồi. Đầu Khoan ngồi chống cằm tò mò hỏi, thầy giáo thực sự biết tạo ra sương mù à? Nghe đồn thầy vừa vung tay tạo ra sương mù, nuốt chửng nó rồi tự tay bẻ gãy cổ tòa tháp. Dante cạn lời, tam sao thất bản đến thế là cùng, lời đồn ở cái nhà tù này đúng là bay xa thật đấy. Nhớ lại bài học suýt mất mạng với tòa tháp, Dante liền chém gió nhận vơ luôn. Đúng vậy, chính tôi đã tạo ra sương mù rồi hạ gục tòa tháp như tháp nghiêng pizza. Nhưng Đầu Khoan lập tức đập bàn gầm lên, xạo sự, đừng có mà nói dối. Đầu Khoan khẳng định mình không ngu ngốc như những tên bờ vai khác. Hắn tiết lộ nguồn gốc thực sự, sương mù không phải do con người chế tạo, mà nó bất ngờ rơi xuống từ bầu trời cách đây 50 năm như một món quà của thần linh. Dante bàng hoàng nhận ra, thiên thạch rơi xuống giữa sa mạc năm xưa, chính là cội nguồn của toàn bộ sương mù trên thế giới này. Nguồn sương mù từ thiên thạch đang cạn kiệt từng ngày. Để chứng minh sương mù luân chuyển trong cơ thể, Đầu Khoan sai đàn em kéo vào một cái xác chết trắng bệch vừa tử vong sau khi dùng sương mù. Dante hoảng hồn hét toáng lên vì sợ hãi. Đầu Khoan nảy ra ý tưởng rùng rợn, liệu có thể dùng máy quay ly tâm để tách chiết sương mù từ máu của người chết không? Dante tái mặt kinh hãi trước cái tư duy khoa học đầy mùi máu me và biến thái này. Dante ngây ngô bảo sao không hít luôn sương mù ngoài trời, liền bị Đầu Khoan bóp cổ mắng xối xả, không khí làm sao mà gom lại được, phải nén nó lại chứ. Nhưng chính câu mắng đó lại vô tình thắp lên một tia sáng rực rỡ trong đầu óc của người thầy giáo khoa học. Định luật ngưng tụ hơi nước kinh điển, dưới ánh nắng ban mai, màn sương mù bốc hơi và đọng lại thành những giọt nước xanh biếc tinh khiết trên tấm bạt chắn. Dante ngẩng cao đầu mỉm cười đầy ngạo nghễ, có thể làm được. Không khí hoàn toàn có thể thu thập được. Trong khi đó, House vui vẻ xách đồ ăn sáng về căn cứ thì chết sững, cả sao huyệt đã biến thành biển máu, đàn em bị giết sạch không còn một ai sống sót, cơn thịnh nộ của thợ săn bùng nổ đến đỉnh điểm. Tiếng gầm thét xé lòng của House vang vọng khắp khu phế tích, tại nhà ăn của Falkland, 0182 với đôi bàn tay biến dạng và thân thể đẫm máu lầm lũi bước vào. Nước, bị nhắc nhở phải xếp hàng, 0182 không nói nhiều, tiện tay đập nát mặt một tên tù nhân lắm mồm vào quầy kim loại, rồi lạnh lùng nhắc lại yêu cầu duy nhất, cho tôi nước. 0182 mang nước về phòng, cẩn thận đặt củ khoai lang vào cốc nước y như lời thầy giáo dặn. Cậu ta ngồi im lặng ngắm nhìn từng giọt nước nhỏ xuống, chờ đợi một mầm sống vươn lên. Xong rồi, đây là nước sương mù nguyên chất. Dante cười điên dại như một nhà bác học điên, đắc thắng vì đã tìm ra lá bùa hộ mệnh tối thượng, nhưng ở đầu bên kia thành phố, củ khoai lang trong cốc nước của không đến 182 đang dần thối rữa mà không hề đâm chồi. 0182 cay đắng nhận ra mình đã bị lừa. Tôi sẽ giết hắn. Đôi mắt rực lửa hận thù của thiếu niên tóc trắng lóe lên sát khí ngút trời. Thầy giáo Dante vừa thoát khỏi miệng cọp này thì đã tự tay chọc giận một con ác long khác. Rambutan và Lai Chi đang cố gắng tìm kiếm thêm đồng minh để cùng nhau đào tẩu. Nhưng gã tù nhân béo ú tưởng chừng hiền lành bỗng rút phát con dao găm sắc lẹ, đe dọa họ bớt mơ mộng hão huyền và biến đi trước khi đổ máu. Dù một kẻ trông có ngây ngô đến đâu, ở Falkland này ai cũng hiểu rõ sự thật tàn khốc, chỉ trừ thầy giáo Dante. Tiết học khoa học ứng dụng của thầy giáo Dante, thiết bị thu gom nước từ không khí tại các vùng khô hạn, khi nhiệt độ giảm vào lúc rạng sáng, hơi nước ngưng tụ trên bề mặt lưới và chảy vào khay hứng. Với độ ẩm cực cao ở Falkland, lượng nước sương mù thu được nhiều gấp bội so với dự tính. Nước sương mù sao? Đầu Khoan thò ngón tay nếm thử giọt chất lỏng xanh biếc, và chỉ một giây sau, đôi mắt hắn trợn tròn trong cơn chấn động. Chính là nó, đây chính là vị của sương mù nguyên chất. Sương mù vô hạn, chúng ta đã có được nguồn sương mù vô tận rồi. Đầu Khoan nhảy múa ba lê trong sung sướng, trong khi đám đàn em đội nón giao thông tung hô Dante lên tận mây xanh như một vị cứu tinh vĩ đại. Dante được khoác lên mình bộ đồng phục tù nhân được may đo riêng cực kỳ bảnh bao kèm theo cà vạt đen lịch lãm. Từ một con mồi bị săn đuổi, thầy giáo Dante chính thức trở thành khách quý thượng đẳng được cả băng đảng tôn sùng. Dante tính toán trong đầu, lợi dụng thế lực của Đầu Khoan để tiếp cận ban quản lý nhà tù và tìm đường trở về thế giới văn minh. Nhân dịp này, Đầu Khoan tuyên bố mở đại tiệc ăn mừng, dốc toàn bộ số sương mù tích trữ bấy lâu nay để phục vụ cho lễ thăng hoa của ta. Trước mắt Dante là một ngọn núi chứa hàng ngàn viên ngọc sương mù phát sáng rực rỡ trong tiếng trống trận và kèn đồng gầm vang, một khung cảnh tựa như nghi lễ tế thần man dợ thời cổ đại. Đầu Khoan dõng dạc tuyên bố trước toàn thể quân đoàn, hôm nay, thành quả của chúng ta sẽ nở hoa. Dante đứng cạnh đội vòng hoa trắng, toát mồ hôi hột tự hỏi, chẳng lẽ lũ này định tổ chức một bữa tiệc bay lắc tập thể quy mô lớn sao? Hôm nay, ta sẽ tiến hành thăng hoa, các ngươi có tin vào sự thăng hoa của ta không? Đám đàn em đồng thanh gào thét cuồng loạn. Đầu Khoan bốc từng vốc ngọc sương mù, cười đắc thắng nhìn Dante, hãy chứng kiến khoảnh khắc một vị vua thực sự ra đời. Ngoạm, ngoạm, Đầu Khoan điên cuồng vục mặt vào đống ngọc, nuốt chửng hàng chục viên cùng một lúc. Dante chết sững,
Hóa ra là một mình hắn độc chiếm hết số thuốc này. Đám đông hò reo cổ vũ, hồi hộp chờ đợi sự biến đổi. Bụng phình to như một quả khí cầu chứa đầy năng lượng, Đầu Khoan ngã vật ra sàn thở dốc. Uống cả núi sương mù mà vẫn chưa thể thăng hoa. Đám đàn em vội an ủi, do dung tích tài năng của đại ca quá lớn, lần sau nhất định sẽ thành công. Khoan đã, đầu của đại ca dài ra hơn trước rồi kìa. Đỉnh đầu nhọn hoắt của hắn bắt đầu kéo dài bất thường và phát sáng rực rỡ. Cả hội trường vỡ òa trong tiếng tung hô, thăng hoa rồi, đại ca cảm nhận được tài năng mới gì rồi. Đầu Khoan thều thào với đôi mắt trắng dã, ta có thể nhìn thấy cả vũ trụ. Đầu Khoan chìm trong ảo giác vũ trụ bao la, ngỡ như mình đã chạm tới cội nguồn của sương mù và thấu hiểu mọi chân lý của thế giới. Tất cả chúng ta đang sống trong một địa ngục xanh nhợt nhạt, nhưng ngay lúc đó, những vết nứt năng lượng xanh bỗng phát nổ trên cơ thể hắn. Oàng, bùm, cơ thể của Đầu Khoan nổ tung như một quả bom nguyên tử thu nhỏ, máu thịt và năng lượng xanh bắn tung tóe xé toạc căn phòng. Dante hét lên kinh hoàng, đây không phải là thăng hoa, mà là bị sa ngã. Lời tiên tri của 0 đến 182 lại vang vọng trong đầu Dante, thăng hoa hoặc sa ngã. Thay vì đau buồn, đám lâu la lại hò reo điên dại khi thủ lĩnh nổ tung, toàn bộ số sương mù tích tụ trong cơ thể Đầu Khoan vừa phát nổ và giải phóng ra ngoài. Một cơn mưa sương mù nguyên chất trút xuống xối xả, đại tiệc thực sự lúc này mới chính thức bắt đầu. Lũ quái vật điên cuồng liếm láp sàn nhà, tắm mình trong cơn mưa thần dược với những tiếng cười man dại. Cơ thể của đám tù nhân bắt đầu biến dị và nổ tung liên hoàn dưới cơn mưa thuốc cực độc, một bữa tiệc đẫm máu ngoài tầm kiểm soát. Thầy giáo Dante sẽ phải làm gì để thoát khỏi tâm bão diệt vong này? Tiếng nổ tung xác liên hồi vang lên chát chúa, những tên tù nhân hít phải lượng sương mù quá liều bắt đầu nổ tung từng người một. Một tên lâu la hoảng loạn chạy tới quỳ lạy van xin Dante, thầy giáo ơi, cứu chúng tôi với, thầy hãy lên làm thủ lĩnh và ngăn chặn thảm họa này đi. Tôi á, làm thủ lĩnh cái động quái vật này á, điên à, tôi không muốn. Dante co giò phóng thẳng ra cửa, chạy trối chết trong khi đám lâu la gào thét rượt đuổi phía sau. Dante ôm đầu hoảng loạn, tự lừa dối bản thân rằng tất cả chỉ là một cơn ác mộng quái đản. Trong cơn mê sảng, Dante thấy mình đang chạy trong một đường hầm xanh thẳm vô tận. Phía trước ánh sáng là bóng hình người anh trai thành đạt. Anh đã nói với mày rồi, mày vẫn chưa hiểu ra sao? Đó chỉ là một chiếc mặt nạ hèn nhát và nực cười. Tiếng gào thét tuyệt vọng của Dante xé toạc không gian ảo ảnh. Một sự thật tâm lý nghiệt ngã được hé lộ. Dante mắc chứng mù nhận diện khuôn mặt có chọn lọc. Anh hoàn toàn không thể nhớ nổi khuôn mặt của người anh ruột thịt. Trong ký ức tuổi thơ, mỗi lần nhìn anh trai, khuôn mặt ấy lại biến đổi không ngừng. Khi là gã khổng lồ giận dữ, lúc là tên hề, người đàn bà khóc lóc, hay thậm chí là một con quỷ dữ đáng sợ. Để tự bảo vệ tâm trí non nớt của mình, Dante đã chọn cách nhìn anh trai như một hình tròn đen vô cảm. Dante, tiếng gọi giật ngược linh hồn Dante về với thực tại. Anh thở dốc, mở choàng mắt giữa căn lều dã chiến. Nhìn thấy gương mặt quen thuộc của Rambutan và Lychee, Dante ngơ ngác hỏi, mọi chuyện vừa rồi chỉ là một giấc mơ sao? Hóa ra nhờ tấm bản đồ, Rambutan và Lychee đã dũng cảm đột nhập cống ngầm để giải cứu Dante khi anh ngất xỉu. Dante xúc động rơi nước mắt trước nghĩa khí của hai người bạn. Lychee mỉm cười vén tấm bạt lều lên, nhìn kìa. Trước mắt họ là bức tường thành vĩ đại ngăn cách Falkland với thế giới bên ngoài nơi hoàn toàn không có tháp canh. Ngồi bên đống lửa bập bùng, Rambutan giải thích về cái chết của Đầu Khoan, đó chính là sa ngã, hiện tượng đột tử do sốc thuốc sương mù quá liều. Quy luật sinh tồn tàn nhẫn của Falkland, hít càng nhiều sương mù, tiềm năng càng tăng. Nhưng mỗi người đều có một giới hạn chịu đựng riêng, khi vượt quá giới hạn đó, cơ thể sẽ nổ tung và giải phóng toàn bộ sương mù ra ngoài, những kẻ khác chỉ trực chờ người phía trên sa ngã để nhảy vào sâu xé chiến lợi phẩm. Vậy còn thăng hoa là gì? Đó là khi một kẻ đạt tới cực hạn mà không chết, ngược lại còn thức tỉnh thêm một tài năng kép thứ hai. Kẻ đó sẽ trở thành đấng cứu thế được muôn người tôn sùng, chính là thủ lĩnh tối cao, nhưng tỷ lệ thành công chỉ là 1/1000, hầu hết đều phải trả giá bằng mạng sống. Một ngày nào đó, một vị thần mang trong mình vô số tài năng vô hạn sẽ xuất hiện, phá vỡ mọi quy luật của địa ngục này và giải phóng tất cả chúng ta. Đó chính là đức tin bất diệt của những kẻ bị giam cầm tại Falkland. Trong màn đêm u tối, 0 đến 182 lầm lũi bước đi qua những đống phế tích. Từng ký ức đẫm máu về những trận chiến sinh tử, những vết thương chí mạng lướt qua trong tâm trí của thiếu niên tóc trắng. Đứng trên đỉnh tháp nước khổng lồ bao quát toàn thành phố, ánh mắt xanh của 0182 bỗng lóe sáng, tìm thấy rồi. Trong khi đó, tại một khu căn cứ công nghệ cao rực sáng ánh đèn xanh, những công nhân mặc đồ bảo hộ kín mít đang cặm cụi nạo vét từng mảng sương mù đọng lại trên sàn kim loại. Một gã thanh niên đeo mặt nạ túi giấy với biệt danh kẻ du lịch đang ngắm nhìn công việc thu gom phế phẩm sương mù từ những kẻ vừa sa ngã. Bất ngờ, một giọng nói lạnh như băng cất lên sau lưng hắn, "Này, kẻ du lịch." Một người đàn ông bí ẩn với mái tóc đỏ rực ném cho hắn một túi đầy ắp những viên ngọc sương mù thượng hạng, "Đừng nhặt mấy thứ rác rưởi đó nữa." "Cầm lấy cái này." Kẻ du lịch suýt xoa khen ngợi chất lượng, rồi tò mò hỏi thăm về tung tích của kẻ một tay mục tiêu truy nã gắt gao suốt 1 năm qua theo lệnh của cục điều hành Falkland. Kẻ du lịch kỳ kèo đòi tăng thêm tiền thưởng. Người đàn ông tóc đỏ quay lưng lại, để lộ con mắt rực sáng năng lượng hủy diệt cùng một nụ cười tàn nhẫn, "Nếu mày mang được hắn đến đây, tao sẽ thưởng cho mày bao nhiêu tùy thích." Kẻ du lịch kỳ kèo đòi tăng thêm tiền thưởng. Người đàn ông tóc đỏ quay lưng lại,
để lộ con mắt rực sáng năng lượng hủy diệt cùng một nụ cười tàn nhẫn. Nếu mày mang được hắn đến đây, tao sẽ thưởng cho mày bao nhiêu tùy thích. Cục điều hành Falkland đã chính thức can thiệp. Bóng đen quyền lực tối thượng và những bí mật đen tối nhất của siêu nhà tù này đang dần lộ diện. Bình minh ló dạng trên vùng bình nguyên lạnh giá. Dante thức dậy trong cơn rét buốt và phải bất đắc dĩ chứng kiến màn thì thầm tình cảm ngọt ngào đến sâu răng của cặp đôi Rambutan và Lychee ngay bên cạnh. Khụ khụ, tôi chưa ngủ đâu nhé. Dante hắng giọng phá tan bầu không khí ướt át. Phía trước họ, bức tường thành khổng lồ của Falkland sừng sững hiện ra, nhuốm đầy những vệt máu khô đen kịt rợn người. Những vệt máu khô vương vãi trên nền tường cao vút khiến Dante linh cảm có điều gì đó chẳng lành. Rambutan nhờ Dante đeo hộ chiếc ba lô nặng trịch trên lưng, rồi nghiêm túc dặn dò một việc tối quan trọng trước giờ xuất phát. Anh có theo đạo không? Có biết cầu nguyện không? Dù Dante thú nhận mình không tin vào thần linh, Lychee vẫn tha thiết dục dã. Trong thời khắc ngàn cân treo sợi tóc này, bất kỳ lời cầu nguyện nào cũng là chỗ dựa tinh thần vô giá. Dante đành bảo anh chỉ thuộc duy nhất bài kinh lạy cha. Tuyệt vời, thế là đủ rồi, bắt đầu cầu nguyện đi. Rambutan gồng đôi chân thép, nguồn năng lượng xanh bùng nổ dữ dội. Dante vừa bám chặt lấy vai cậu ta vừa đọc to bài kinh lạy cha trong khi Rambutan bắt đầu đếm nhịp phóng. 1, 2, 3, trong tiếng kinh cầu nguyện dồn dập, Rambutan tung một cú bật nhảy kinh thiên động địa, phóng cả ba người vút lên không trung như một quả tên lửa hướng thẳng lên đỉnh tường thành. Nhưng khoan đã, rầm, một đòn đánh sấm sét từ trên trời giáng xuống đánh văng cả ba người cắm đầu xuống đất trong đám bụi mù mịt. Rambutan thổ huyết be bét, nằm bất động rên rỉ trong đau đớn. Rầm, bước ra từ làn khói bụi mờ ảo, chính là 0182 với đôi mắt xanh biếc rực lửa sát khí. Dante chết đứng. 182, sao cậu lại ở đây? Không đến 182 gằn từng chữ lạnh lùng, thầy đã lừa tôi. Chết đi. Không đến 182 lao tới như một tia chớp, Rambutan vội vã cõng cả hai người bỏ chạy thục mạng. Nhìn bóng ma tóc trắng đang thu hẹp khoảng cách trong chớp mắt, Rambutan kinh hoàng thốt lên, sao hắn lại có thể nhanh đến mức này? 0182 áp sát ngay bên tai Dante, thầy giáo, dừng lại. Không tôi sẽ bẻ gãy chân thầy. Dante gào lên trong oan ức, tôi có chạy đâu, do thằng này nó bế tôi mà. Nhưng một cú quét chân tàn nhẫn đã lập tức hất văng cả ba người cày mặt xuống đất. Dante vội vã giơ tay đầu hàng xin giải thích, tôi lừa cậu cái gì chứ? Tôi đã dạy cậu cách trồng khoai lang đàng hoàng mà. 0182 đáp với khuôn mặt không cảm xúc, tôi đã cho nó nước và ánh sáng. Nhưng nó không lớn lên. Dante cạn lời toàn tập, mới trôi qua có một ngày thì củ khoai nào lớn kịp hả trời. Khoai lang cần ít nhất một tuần mới đâm chồi, cậu phải cho nó thời gian chứ đồ ngốc, được khai sáng kiến thức sinh học. 0182 gật đầu hiểu ra, nhưng rồi ánh mắt cậu ta bỗng chuyển hướng sang Rambutan và Lychee, vậy thầy đi đâu? Thầy không cần tôi nữa là vì hai người này sao? Dante dũng cảm đứng ra che chắn cho bạn bè, đừng động vào họ, tôi đã dạy cậu hết rồi, hãy để tôi đi. 0182 nhìn Dante đầy thắc mắc, thầy từng nói thầy muốn sống, giờ thầy lại sẵn sàng chết vì bọn họ sao? Đúng lúc đó, Rambutan bỗng trừng mắt gầm lên, câm miệng lại. Linh cảm bất an dâng trào, Rambutan bỗng nở một nụ cười quái đản, đôi mắt vằn tia máu rực sáng điên dại. Hai người nói chuyện xong rồi chứ? Dante, lại đây với chúng tôi nào. Nhìn biểu cảm biến chất của Rambutan, Dante lạnh cả người nhận ra, não bộ của cậu ta đang bắt đầu bị sương mù ăn mòn. Rambutan thô bạo tóm lấy Dante và Lychee, gầm gừ ép Dante phải cầu nguyện nhanh hơn. Trong một tiếng nổ xé gió, Rambutan phóng vút lên cao với sức mạnh cuồng bạo, nhưng sâu trong thâm tâm, Dante cảm nhận rõ ràng một tai ương khủng khiếp đang ập đến. Bay giữa không trung hướng về bức tường đẫm máu, Dante nhìn hai người bạn đồng hành. Anh nhớ lại những lần họ đã xả thân cứu anh, tin tưởng rằng họ thực sự quan tâm đến mình. Thế nhưng, ngay trên đỉnh cao của cú nhảy, Rambutan bỗng nhìn Dante với đôi mắt lạnh ngắt vô hồn. Thầy Dante, tôi xin lỗi. Bốp, một cú đạp tàn nhẫn tống thẳng Dante bay ngược ra ngoài không trung. Dante gào lên trong bàng hoàng, tại sao cơ chứ? Hóa ra chiếc ba lô nặng trịch mà Rambutan đưa cho Dante cầm, chứa đầy ắp những viên ngọc sương mù phát sáng. Chiếc túi rách toạc, hàng ngàn viên ngọc bay lơ lửng giữa trời như một chiếc mồi nhử khổng lồ. Dưới mặt đất, hai tên tù nhân đo thước giây kinh ngạc, hôm nay, nó đã di chuyển 30 cm. Nó biến mất rồi, lại có kẻ đang cố trốn thoát kìa. Từ trên đỉnh tường thành, một con quái vật đá khổng lồ với hàm răng lởm chởm gớm ghiếc há to miệng như một hố đen tử thần, chuẩn bị nuốt trọn thầy giáo Dante vào bụng. Sự phản bội tàn nhẫn vào phút chót, thầy giáo Dante đã bị biến thành miếng mồi nhử sống cho con quái vật canh giữ bức tường. Flashback. Lychee cẩn thận đánh dấu biểu tượng quỷ đỏ lên tấm bản đồ. Phía trước họ, bức tượng quái vật đá Gargoyle khổng lồ ngồi bất động trên đỉnh tường thành. Lychee cảnh báo, đừng chạm vào nó, cực kỳ nguy hiểm đấy. Rambutan ngứa chân đá mạnh vào chân bức tượng đá. Lychee giải thích nguồn gốc rợn người, đây là sinh vật xuất hiện cùng thời điểm với sương mù, một công cụ phong tỏa do chính quyền tạo ra để ngăn chặn bất kỳ hạt sương mù nào rò rỉ ra ngoài thế giới. Nó có thể cảm nhận được sương mù và lập tức phát hiện bất kỳ ai có ý định đào tẩu. Đôi mắt Lychee đẫm lệ trong tuyệt vọng. Nhưng Rambutan dịu dàng nắm lấy tay cô, thề bằng cả sinh mạng sẽ đưa cô ra ngoài ngắm ánh mặt trời. Hãy tin anh. Vì em, anh có thể làm bất cứ điều gì,
Cảnh tượng chuyển về thực tại tàn khốc, Rambutan đã biến Dante thành miếng mồi nhử sống ném thẳng vào mồm quái vật để tạo cơ hội vượt rào. Rambutan cười đắc thắng khi cú nhảy thành công rực rỡ, thành công rồi. Con quái vật đã bị đánh lừa bởi túi sương mù và những lời cầu nguyện của Dante. Rầm, Rambutan tiếp đất an toàn bên ngoài bức tường thành. Ánh nắng mặt trời rực rỡ chan hòa dưới bầu trời xanh ngắt, một khung cảnh tự do mà họ hằng ao ước suốt bao năm qua. Rambutan rơi nước mắt vì sung sướng, quay lại gọi tên người thương, Lychee, chúng ta tự do rồi. Thế nhưng, máu tươi nhuộm đỏ cả vạt áo, thứ mà Rambutan đang ôm trên vai, chỉ là một cái xác không đầu bê bết máu. Tiếng màn chập máy ảnh vang lên chát chúa trong tâm trí, trong khoảnh khắc vượt tường, chiếc mồm khổng lồ của Gargoyle đã cắn đứt lìa đầu của Lychee trong tích tắc. Lick ui, tiếng gào thét xé gan xé ruột của Rambutan vang vọng khắp sa mạc hoang vu, nỗi đau tột cùng biến thành cơn thịnh nộ điên loạn, đôi mắt Rambutan rực sáng ánh lửa hủy diệt. Không thèm chạy trốn nữa, Rambutan quay ngược trở lại, phóng vút lên tường thành như một vị thần báo thù. Cú đấm chứa chan toàn bộ uất hận giáng thẳng vào hàm răng của ác quỷ đá trong một tiếng nổ long trời lở đất. 0182 đứng bên dưới nhìn lên, thở dài, đồ ngốc, tôi đã bảo là không thể rời khỏi đây rồi mà. Thiếu niên tóc trắng siết chặt nắm đấm, đạp vỡ mặt đất rồi phi thân chạy thẳng đứng lên bức tường cao hàng trăm mét. Bốp, rắc, nắm đấm của 0182 nện thẳng vào gò má đá của Gargoyle, tạo nên những vết nứt chằng chịt phát sáng năng lượng xanh. Phiền phức vãi chưởng, vỡ vụn ra mau, từng cú đấm như búa tạ liên hoàn giáng xuống, nghiền nát hộp sọ đá của con quái vật thành trăm mảnh vụn. Từ trong đống đá đổ nát trong khoang miệng quái vật, 0182 túm lấy cổ áo lôi thầy giáo Dante ra ngoài. Dante vừa khóc vừa run rẩy van xin, 182, cứu tôi với, tôi sai rồi. Cả hai tiếp đất an toàn. Dante ôm chầm lấy áo 0182 khóc nức nở như một đứa trẻ, tôi tưởng mình chết rồi chứ, sao cậu lại đáng sợ thế hả? 0182 lạnh lùng ngắt lời, mở mắt ra và nhắc lại theo tôi sẽ không bao giờ bỏ trốn nữa. Dante chưa kịp hoàn hồn thì, gầm, con quái vật đá khổng lồ lại tái sinh và trỗi dậy sừng sững sau lưng. 0182 đạp một chân lên lưng Dante, ép anh phải tuyên thệ, nói to cho nó nghe, tôi sẽ không rời khỏi đây nữa, tôi đã nói hàng trăm lần rồi, không có đường thoát đâu. Muốn sống thì mau nói đi. Được rồi, tôi sẽ không rời khỏi đây nữa. Lời đầu hàng vừa dứt, đôi mắt xanh của Gargoyle chậm chậm khép lại và thân xác khổng lồ của nó dần tan biến vào màn sương mù như chưa từng tồn tại. Nó biến mất rồi, còn cặp đôi Rambutan và Lychee thì sao? Họ đã trốn thoát được chưa? 0182 lạnh lùng đáp, họ đã chết rồi. Bất kỳ kẻ nào có ý định trốn chạy khỏi mảnh đất này đều sẽ phải chết. Dù có mạnh mẽ đến đâu, không một ai có thể đánh bại kẻ rỗng tuếch, đó là lời khẳng định đanh thép của 0-182. Cùng lúc đó, trong một hang ổ tăm tối, một bóng đen khổng lồ đội mũ lồng sắt với chiếc lưỡi tím dài ngoằng đang ngồi đợi. Kẻ du lịch tìm đến sào huyệt của kẻ ăn xương, con quái vật ăn thịt người khét tiếng, chiếc lưỡi dài gớm ghiếc quấn quanh người kẻ du lịch khiến hắn giật mình chửi bới ầm ĩ. Kẻ du lịch rút ra bức ảnh truy nã của tù nhân số 0-182, cao 1m82, hai nốt ruồi bên má phải và bị cụt tay phải. Kẻ ăn xương liếm mép thèm thuồng, trông ngon mắt đấy, tao ăn thịt nó được không? Nếu mày thích thì cứ việc xơi tái nó. Trước câu hỏi về thân phận thực sự, kẻ du lịch khoanh tay cười bí hiểm, tao cũng giống như mày thôi, một kẻ sinh tồn ở nơi kẻ mạnh làm vua, tao là tiền bối của khu A. Đám tù nhân dưới chân thành bàng hoàng nhìn lên bức tường, con golem có cánh đã trở lại, nhưng nhìn kỹ lại xem, toàn bộ hàm răng đá kiên cố của nó đã bị đánh vỡ nát thành từng mảng vụn. Con quái vật bất khả chiến bại lại bị thương ư? Một nhân vật bí ẩn trùm áo choàng đen xuất hiện từ trong sương mù nhà tiên tri Baba Yaga. Hắn cất tiếng cười ma quái, một điềm báo vĩ đại, vết nứt đầu tiên trên sợi xích đã xuất hiện. Cánh chim đã cất cánh bay. Ngày đó đang đến gần, chuyển cảnh về phía Dante và 0-182 đang lững thững bước đi giữa sa mạc hoang tàn. Dante bàng hoàng khi biết những con quái vật kẻ rỗng tuếch không chỉ có một, chúng là những kẻ gác cổng tàn nhẫn được sinh ra để săn lùng và tiêu diệt bất kỳ ai dám bén mảng vượt rào, vượt qua bức tường đồng nghĩa với cái chết không thể tránh khỏi. Không có lối thoát đâu. Sự thật tàn khốc đánh gục Dante xuống nền cát bụi. Anh gào thét trong tuyệt vọng để rồi nhận ngay một cú đấm u đầu từ 0-182 để giúp anh tỉnh táo lại. Ngồi ăn phần cơm tù đạm bạc, Dante tự suy luận theo góc nhìn khoa học, con quái vật đó chắc chắn là một hệ thống phòng thủ công nghệ cao hoặc thiết bị gây ảo giác của nhà tù. Anh cay đắng nhận ra mình vừa thoát chết trong gang tấc khi bị cặp đôi kia biến thành mồi nhử sống. Dante nhìn người bạn đồng hành bí ẩn. Lần này, 0-182 cứu mạng anh không phải vì khoai lang, không phải vì bộ quần áo, cũng chẳng phải vì sương mù. Cậu ta thậm chí còn đẩy phần thức ăn của mình sang cho anh, ăn đi. Dante cảm động tự hỏi liệu đây có phải là một người tốt thật sự. Nhưng khi nhìn xuống cánh tay duy nhất của 0-182, trời ơi, bàn tay trái sưng vù, biến dạng to đùng như một quả dưa hấu và run rẩy dữ dội. Bàn tay bị gãy nát sau cú đấm hủy diệt vào con quái vật đá, dù ngoài miệng nói không đau, nhưng khi Dante ấn nhẹ, 0-182 phải nín thở nghiến chặt răng chịu đựng. Dante cẩn thận dùng băng gạc cố định lại vết thương cho cậu ta. 0-182 cứng đầu đòi tháo băng để ăn cơm và đi vệ sinh, nhưng bị thầy giáo nghiêm khắc chỉnh đốn ngay, nếu không chữa trị,
Cánh tay duy nhất này cũng sẽ phế vĩnh viễn, cậu định sinh tồn ở cái chốn này chỉ bằng hai cái chân sao? Vậy thì đi bệnh viện thôi. Dante ngỡ ngàng, ở Falkland cũng có bệnh viện và bác sĩ thật sao? 0182 gật đầu bảo từng giao lưu võ thuật với ông bác sĩ đó một lần, và phòng khám nằm ở đâu đó quanh khu O. Khu O sao? Dante sực nhớ lại tấm bản đồ chi tiết mà Lai Chi từng vẽ, anh vội vàng lao tới lục tung chiếc ba lô mà Rambutan đã đưa cho mình trước lúc nhảy tường. Đây rồi, bản đồ đây rồi. Dante giơ cao tập bản đồ quý giá lên trời, reo hò sung sướng như vừa trúng số độc đắc, mọi khó khăn bỗng chốc được giải tỏa. Mở tấm bản đồ ra, Dante tìm thấy ngay vị trí của trung tâm y tế, không những thế, mọi thông tin về địa hình, hiểm địa và các khu vực của Falkland đều được Lai Chi ghi chép cẩn thận. Cấu trúc của siêu nhà tù Falkland có hình tròn như một chiếc bánh pizza khổng lồ, chia làm các khu vực từ A đến O, và ngay giữa tâm bánh, nơi bị gập lại cẩn thận, một bí mật động trời sắp sửa hé lộ. Tổng hành dinh FOG Hàn Quốc, ngay tại trung tâm của Falkland chính là bộ chỉ huy trung ương, nơi nắm giữ quyền lực tối thượng và chìa khóa thực sự để liên lạc với thế giới bên ngoài. 182 ơi, tôi có kế hoạch rồi, chúng ta sẽ đột nhập vào khu trung tâm. Quay lại thì thấy 0182 đã ngáy khò khò từ bao giờ. Trong khi đó, tại một khu chợ đen sầm uất, kẻ buôn tin Kasim đang hí hửng đếm từng túi ngọc sương mù bội thu. Đang mơ mộng kiếm thêm tiền từ thông tin về kẻ một tay, căn phòng của Kasim bỗng tối sầm lại. Một bóng đen hộ pháp đội mũ lồng sắt gớm ghiếc lừng lững bước vào, khiến gã buôn tin lạnh cả sống lưng. Kẻ ăn xương, tên quái vật tàn bạo nhất khu giam số 0, kẻ phải dùng khóa sắt để kiềm chế cơn đói khát ăn thịt người, hắn ném bức ảnh của 0182 xuống bàn bằng bàn tay khổng lồ. Kasim hí hửng vì nhận được kèo kép từ cả hai phía, liền dở giọng con buôn đòi ra giá. Nhưng kẻ ăn xương cúi xuống thì thào một câu rợn tóc gáy, giá của nó chính là mạng sống của mày. Xoạc, phụt, chiếc lưỡi tím quấn chặt lấy đầu Kasim, và hàm răng sắc nhọn ngoạm đứt lìa vành tai của gã buôn tin trong tiếng thét đau đớn xé ruột xé gan, máu tươi bắn tung tóe lên bức ảnh truy nã của 0182. Kẻ ăn xương thong thả nhổ búng máu ra sàn, buông lời đe dọa lạnh sống lưng, tìm ra nó ngay lập tức, nếu không tao sẽ lại thèm hương vị thịt của mày đấy. Cơn ác mộng ăn thịt người đang ập đến rất gần, liệu Dante và 0182 có kịp tới bệnh viện khu O an toàn? Dante cặm cụi nghiên cứu tấm bản đồ của Lai Chi trong nơi trú ẩn. Khu vực trung tâm hoàn toàn bỏ trống, nhưng khu giam giữ khu nữ phạm đã được đánh dấu chi tiết. Điều đó làm Dante bất chợt nhớ đến một người, cô giáo khoa học tóc vàng dễ thương Lala. Dante tự nhủ chắc cô ấy vẫn an toàn thôi, chẳng có chuyện gì xui xẻo xảy ra đâu, nhưng thực tế lại là một cú tát đen tối đến rợn người. Chát, một cây gậy quất thẳng vào mông cô gái trong tiếng cười hô hố của đám tù nhân biến thái. Cô giáo Lala đang phải quỳ gối làm trò tiêu khiển, khuôn mặt bị vẽ son môi nguệch ngoạc như gã hề Joker, nước mắt hòa lẫn phấn son đen ngòm chảy ròng ròng. Hóa ra ngay từ lúc bước chân vào Falkland, cô đã bị tách riêng bởi một tên lính áp giải cao kèo. Lala ngây thơ ríu rít khen ngợi cảnh quan, cho đến khi bị tên lính lạnh lùng quát tháo và áp giải lên chiếc xe bọc thép đen tối. Đó là lúc cô nhận ra mình đã rơi vào bẫy dập. Tên lính gác cởi bỏ chiếc mũ bảo hộ, để lộ một con quái vật cơ bắp khổng lồ với mái tóc rực lửa như dung nham và nụ cười quỷ dị. Bé chim non của ta, chúng ta sẽ cùng nhau đi tới tận cùng thế giới. Lala bị giam cầm tại Queenstown, khu biệt giam nữ khét tiếng. Mọi hy vọng cầu cứu đều tan thành mây khói. Đúng lúc cô gục ngã vì kiệt sức, một nữ tù nhân với thân hình săn chắc và mái tóc đen ngắn tên là Nốc lạnh lùng bước tới. Bốp, Nốc tát lật mặt Lala rồi đạp ngã cô xuống sàn. Mày làm hỏng hết cả vị rượu của tao. Mày có thực sự nghiên cứu sương mù không đấy, hay chỉ biết khóc lóc cả ngày? Nói thật đi, mày làm đếch gì biết chế tạo sương mù đúng không? Nốc rút con dao găm sắc lẹm, nở nụ cười khát máu. Cái giá cho việc dám lừa dối đại ca chính là mạng sống của mày. Lưỡi dao vung lên xé gió chém thẳng xuống cổ họng Lala, nhưng ngay trong tích tắc, keng, một bàn tay hộ pháp gân guốc nhẹ nhàng kẹp chặt lưỡi dao. Dừng lại. Kali, đại ca Kali đã đến. Một người đàn bà khổng lồ với cơ bắp hộ pháp cuồn cuộn xuất hiện. Kali vỗ nhẹ lên đầu Nốc đầy răn đe rồi ân cần cúi xuống ôm lấy bé chim non Lala vào lòng. Nốc tức tối phân bua rằng con ả này hoàn toàn là kẻ lừa đảo. Lala hoảng loạn gào lên van xin rằng mình thực sự có thể làm được, và chỉ bằng một cái liếc mắt rực lửa sát khí, Kali đã khiến Nốc phải câm bặt và lùi bước. Em ấy bảo em ấy làm được. Bé chim non của ta. Kali ẵm bồng Lala về phòng riêng như một búp bê sứ. Một trong những thủ lĩnh tối cao của khu nữ phạm phù thủy gân Kali. Năng lực của Kali cho phép ả cường hóa gân cốt tại bất kỳ bộ phận nào trên cơ thể cứng hơn cả kim cương. Đang vuốt ve âu yếm, Kali bỗng ghé sát tai Lala gần từng chữ, nghiên cứu sương mù thế nào rồi, đừng nói với ta là, con nhóc Nốc nói đúng nhé. Lala cuống cuồng nói dối rằng mình chỉ thiếu thời gian vì liên tục bị Nốc quấy rầy. Nghe vậy, Kali nhảy dựng lên đầy phấn khích, chỉ thiếu thời gian thôi á, sao không nói sớm, đợi đấy, ta sẽ đi làm hòa cho hai đứa, rồi phi như bay ra ngoài tìm Nốc. Lala tái mặt hối hận vì sợ Nốc sẽ trả thù vì tội mách lẻo. Tiếng bước chân nặng trĩu quay trở lại, Kali thò đầu vào cười toe toét, từ giờ sẽ không ai dám làm phiền thời gian của em nữa đâu nhé. Kinh hoàng tột độ, bàn tay của Kali giơ lên, là cái đầu bị chặt đứt lìa của Nốc đang nhỏ máu tong tòng.
Nụ cười ấm áp của quái vật cất lên, nó đồng ý rồi đấy. Giờ em có thừa thời gian rồi nhé, còn cần gì nữa không nào? Tuyệt vời, cuối cùng sương mù cũng sắp được chế tạo rồi. Tiếng thét thất thanh xé toạc linh hồn của cô giáo Lala vang vọng khắp đấu trường Queenstown, một cơn ác mộng điên loạn không lối thoát. Dante tự chế cho mình một chiếc mặt nạ bao bố trắng trùm kín đầu, lảo đảo bước đi như một tên hề. Dante giải thích, muốn giấu một cái cây thì phải giấu vào rừng rậm, anh đang ngụy trang thành tù nhân. Nhưng tiếng thở phì phò của anh chỉ đổi lại một cú đấm u đầu từ 0 đến 182 vì tội quá chậm chạp và phiền phức. Đang đi thì 182 đình công, đòi dừng lại ăn cơm vì đói bụng. Dante phát cáu chỉnh đốn, giờ cánh tay đã phế, không còn sức chiến đấu thì không được liều lĩnh bước vào nhà ăn đông người. Phía sau chúng ta là bờ vực thẳm, lùi bước đồng nghĩa với cái chết, chúng ta chỉ có thể tiến về phía trước. Tại một trung tâm môi giới thông tin ngầm, các tài liệu mật về danh sách tù nhân đang được lật mở. Một bí mật chấn động về hồ sơ của 0 đến 182, hồ sơ ghi nhận tù nhân mang số 182 đã chết từ 22 năm trước, và suốt hơn 2 thập kỷ, mã số này chưa từng được cấp lại cho bất kỳ ai, nhưng việc cậu ta nhận được đồng phục mới toanh từ ban quản lý đồng nghĩa với con số 182 là thật, không phải số nhặt được. Một kẻ mang danh đã chết suốt 22 năm nhưng vẫn giữ diện mạo của một thiếu niên trẻ tuổi. Thông tin này đã bị ai đó cố tình xóa sạch và che giấu có chủ đích. Kẻ duy nhất có đủ quyền lực để che giấu hồ sơ tử thần này chỉ có thể là ban quản lý Falkland. Trong khi đó, Dante và 0 đến 182 đã đặt chân đến cổng làng bánh bao, nơi đặt bệnh viện mà họ đang tìm kiếm. Càng đi sâu vào trung tâm, quái vật càng mạnh. Cổng làng bánh bao mở ra một khu chợ đêm sầm uất, rực rỡ ánh đèn lồng và nghi ngút khói thơm của các quán ăn đường phố. Dante choáng ngợp trước sự văn minh bất ngờ, quán xá tấp nập, có điện lưới thắp sáng, thậm chí có cả một nền kinh tế giao thương hoàn chỉnh, khác xa với sự hoang tàn mục nát của làng đậu phụ. Bản đồ không hề ghi tên con quái vật bờ vai nào cai quản làng bánh bao, khiến sự bí ẩn càng tăng thêm gấp bội. Dante vừa quay sang định bảo 182 nép vào ngõ tối thì, hỡi ôi, tên nhóc háu ăn đã xông thẳng vào quầy bánh bao tự lúc nào. Một bánh bao giá 0.10 gram sương mù, 0 đến 182 tỉnh bơ đáp, không có. Dầm, gã đầu bếp mặt vuông cơ bắp lập tức lật bàn, hô hoán bắt cướp ầm ĩ cả góc chợ. Dante hoảng hồn lao vào xua tay thanh minh. Tay bị thương mà 182 vẫn ngang ngược đòi bánh bao cho bằng được, gã đầu bếp nổi máu điên tung đấm định nghiền nát đối thủ. Mày nghĩ bánh bao là trò đùa đấy à? Dante vội vàng lao mình ra che chắn, cúi đầu tạ lỗi thay cho tên học sinh trời đánh. Gã đầu bếp vung con dao phay sắc bén, kết tội Dante đeo mặt nạ khả nghi là băng cướp nguy hiểm và đòi xử trảm ngay tại chỗ. Đám đông phụ họa đòi hành quyết khiến Dante muốn ngất xỉu vì sự vô lý cùng cực. Dừng lại mau! Một giọng nói trầm ấm vang lên khiến cả khu chợ lập tức im bặt. Lão bà bánh bao Mông Cổ đã đến. Một bà cụ nhỏ nhắn với cái đầu tròn xoe hình bánh bao hiền từ bước tới hỏi han, em trai cậu bị ốm sao? Thấy 182 chỉ còn một cánh tay lại đang bị băng bó gãy nát, lão bà Mông Cổ liền bảo gã đầu bếp lui xuống rồi ân cần dẫn cả hai vào quán, chiêu đãi một đĩa bánh bao nóng hổi thơm phức. Vừa khen bánh bao đậm đà thơm ngon, lão bà liền bật mí nguyên liệu được thu gom từ thức ăn thừa và rác thải của nhà ăn trung tâm. Dante lập tức phun phì phì, ôm cổ họng nôn ọe trong cay đắng. Lão bà khẽ cười, đoán chúng tim đen mục đích thực sự của hai người, đến đây để tìm bệnh viện. Nụ cười trên môi lão bà vụt tắt, nhường chỗ cho vẻ u ám đáng sợ. Nếu vậy thì hãy dừng lại ngay đi. Nơi đó bây giờ không còn là bệnh viện nữa đâu, chúng ta gọi nó là lâu đài của ma vương. Sấm sét rạch ngang trời, để lộ tòa kiến trúc đẫm máu bị bọc kín bởi hàng rào thép gai tử thần. Ma vương ngự trị tại bệnh viện khu O rốt cuộc là ai? Bí ẩn về thân thế của 0 đến 182 cùng âm mưu của ban quản lý Falkland đang dần mở ra. Lâu đài của ma vương ư? Lão bà Mông Cổ cảnh báo về một thực thể nguy hiểm tột cùng đang ngự trị bên trong. Bất kỳ ai dám bén mảng tới gần đều không có cơ hội sống sót trở về. Đó không phải là một tên trùng băng đảng tầm thường, mà là một sự tồn tại vượt ngoài tầm hiểu biết. Lão bà khẳng định nơi đó không hề có bác sĩ nào cả và khuyên họ nên rời khỏi làng ngay khi trời sáng. Đêm đó tại khách sạn Mông Cổ, Dante trằn trọc không ngủ được, tự hỏi liệu tên ma vương kia đã tàn sát hết tất cả bác sĩ rồi chăng. Dante gặng hỏi về lần gặp bác sĩ trước đây của 182. Thiếu niên tóc trắng nhớ lại, thời điểm đó, cậu bị cụt tay, đói lả và kiệt sức, nên đã lảo đảo đi tìm bệnh viện để chữa trị. Gặp được bác sĩ, 0 đến 182 thốt ra một câu cộc lốc, bác sĩ, nối lại tay cho tôi. Và vị bác sĩ kia cũng chẳng vừa, trừng mắt đáp lại, tay á, mày muốn tao gắn lại cho mày ngay bây giờ không hả thằng ngu. Thế là 182 đấm ông bác sĩ một phát, ông bác sĩ liền đấm lại. Dante hoảng hồn tưởng 182 đã đập chết bác sĩ, nhưng hóa ra, người bị đập nhập viện lại chính là 0 đến 182, vị bác sĩ bí ẩn đó đã đánh gục 182 chỉ sau vài đòn. Cay cú vì trận thua năm xưa, 0 đến 182 đòi đến đấm trả cho bằng được. Dante cố can ngăn, nhưng 182 bỗng khựng lại, đôi tay khẽ động đậy, tôi vừa nghe thấy rồi, tiếng nói của lão bác sĩ đó. Xoẹt, xoẹt, cách, cây kéo phẫu thuật sắc lẹm xoay tít điêu luyện giữa những ngón tay của một bóng người bí ẩn sau ô cửa sổ tăm tối. Đặt chân đến trung tâm y tế Noah,
Dante lạnh sống lưng khi thấy hàng rào thép gai nhuốm đầy máu tươi và la liệt những bộ hài cốt khô khốc. Lời đồn về lâu đài ma vương quả thực không hề phóng đại. Dante nhận ra một tài năng phi thường khác của 0182, thính giác siêu nhạy bén có thể nghe rõ một từng âm thanh nhỏ nhất từ khoảng cách cực xa. 0182 chối bay chối biến, nhưng khi Dante lấy tay che miệng thì thào tự lẩm bẩm, 0182 liền quay ngoắt lại trừng mắt cảnh cáo, thính lực đỉnh cao này không thể giấu được nữa rồi. Nhận một cú đá cảnh cáo từ 0 đến 182, Dante càng thêm tin chắc. Cả hai nép sau bức tường đổ nát đối diện lối vào bệnh viện để lên kế hoạch đột nhập. Kế hoạch tác chiến đỉnh cao mang tên bấm chuông rồi chạy, 0182 sẽ gõ cửa thật to rồi chạy trốn, nếu kẻ bước ra không phải bác sĩ thì lập tức rút lui. Với tốc độ tia chớp của 0182, cậu ta phóng tới đá một phát vào cửa sắt rồi lướt về chỗ nấp trong nửa giây, nhưng sau cánh cửa sắt vẫn im lìm không một bóng người. Lần thứ hai, không đến 182 tung cước mạnh hơn nhưng vẫn không có phản hồi. Dante bắt đầu nghi ngờ liệu bên trong có thực sự có người hay không. Để tôi gõ mạnh hơn nữa. Và cách gõ cửa của 0182 chính là lao thẳng người đập nát toàn bộ cửa kính bệnh viện, xoảng, rầm, kính vỡ tung tóe. Dante ôm đầu gào thét vì cạn lời trước sự cục xúc của học sinh mình. Chưa kịp gọi 0182 ra ngoài thì bùm, thân hình không đến 182 bị đánh văng ngược ra ngoài như một quả bóng, lăn lông lốc xuống cầu thang. Từ sâu trong bóng tối tăm tối của bệnh viện, tiếng bước chân lạnh lẽo chậm chậm vang lên. Ma vương đã xuất hiện. Bước ra ánh sáng là một người đàn ông mặc áo blue trắng với những vết chỉ khâu chằng chịt trên mặt, tay xoay lưỡi dao mổ sắc lẹm, thật thô lỗ, lũ rác rưởi các ngươi làm phiền ta quá nhiều rồi đấy. Người đàn ông này chính là vị bác sĩ quái dị của Falkland. Tiếng đế giày da gõ từng nhịp lạnh lẽo trên nền bê tông nứt toác, ánh thép từ lưỡi dao mổ lóe lên trong màn đêm u tối. Dante nín thở nép sau bức tường đổ nát, toàn thân run rẩy khi đối diện với sắc khí ngút trời của gã đàn ông mặc áo blue trắng. Dante ngỡ ngàng tự hỏi liệu đây có thực sự là bác sĩ hay không. Đúng lúc đó, 0182 lững thững bước ra đối mặt với gã đồ tể, chính hắn là bác sĩ. Bác sĩ quay lại nhíu mày hỏi, mày đến đây để khám bệnh à? Và không đến 182 của lùn đáp, đúng. Nối lại cánh tay này cho tao. Vâng, thái độ đi khám bệnh không thể nào thượng đẳng hơn. Bác sĩ lạnh lùng đếm ngược 3 giây đuổi khách, mày có mang sương mù đến không? Lũ tội phạm rác rưởi như tụi mày mà cũng đòi được chữa trị như con người sao? Bốp, không nói nhiều, 0182 tung cước tấn công thẳng mặt bác sĩ, nhưng bác sĩ nhẹ nhàng giơ một tay bắt gọn đòn cước, mỉa mai sự vô học của đối phương rồi quật ngã 0182 cắm đầu xuống đất trong một tiếng nổ long trời lở đất. 0182 nhanh nhẹn lộn người né đòn rồi tung cước phản công trúng ngực bác sĩ. Thế nhưng, cú đá ngàn cân chẳng hề làm vị bác sĩ lay chuyển, hắn túm chặt lấy cổ áo 0182, nở nụ cười giễu cợt đầy chết chóc. Rầm, bác sĩ đập nát lưng không đến 182 xuống nền đá, rồi giẫm gãy luôn một bên chân của cậu ta. Giờ thì chân cũng phế nốt rồi nhé, thằng què một chân, nhưng trong cơn cùng quẫn, 0182 bỗng vùng dậy bằng một đòn tấn công bất ngờ. Ngoạm, không đến 182 lao tới dùng răng cắn phập vào cơ vai và gân cổ của bác sĩ. Một đòn cắn xé hoang dã nhắm chuẩn xác vào các bó cơ vận động, đôi mắt bác sĩ bỗng rực sáng ngọn lửa xanh đầy phấn khích, thú vị đấy. Lưỡi dao mổ trong tay bác sĩ lướt đi như một vũ điệu tử thần, xoẹt, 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 từng đường rạch phẫu thuật chuẩn xác đến từng mm cắt đứt các bó cơ trọng yếu trên khắp cơ thể 0182. Cơ chéo bụng, cơ thắt lưng, cơ mác dài, gân cốt là phải cắt như thế này này. Vị bác sĩ xoay nhẹ cán dao mổ, lạnh lùng điểm danh từng bó cơ vừa bị cắt đứt, biến 0182 thành một phế nhân bất động hoàn toàn trên vũng máu. Dừng lại mau, không thể đứng nhìn học sinh bị xẻ thịt. Dante bất chấp hiểm nguy lao ra che chắn, anh phân bua rằng họ đến đây để chữa bệnh chứ không phải gây sự. Nhưng vị bác sĩ chỉ khinh bỉ nhìn đám tù nhân rác rưởi đáng chết. Dante đánh liều hét lớn, nếu tôi không phải là tù nhân thì sao? Dante vạch mắt chứng minh mình là người bình thường 100%, chưa từng hít một hạt sương mù nào, và giải thích mình là giáo viên bị kẹt lại sau vụ bạo loạn. Nghe đến dự án giáo dục tù nhân, vị bác sĩ ôm mặt bật cười sảng khoái đầy ma quái. Thật sao? Thú vị thật đấy. Dante khoe cả chiếc cà vạt hàng hiệu Stefano Ricci của Ý để chứng minh thân phận. Khi bác sĩ hỏi cần giúp gì, Dante liền xin gọi cho ban quản lý và xin chữa trị cho 0 đến 182. Bác sĩ hỏi cậu nhóc này cũng là giáo viên à? Dante nghiêm túc gật đầu, đúng vậy. Cậu ấy là giáo viên thể dục, vâng, một pha chữa cháy đi vào lòng đất. Trong khi đó, tại sao huyệt của gã buôn tin Kasim, cơn ác mộng đã trở lại, bóng đen khổng lồ của kẻ ăn xương lại ập đến, chiếc lưỡi dài khè khè thèm thuồng hương vị thịt người của Kasim. Để giữ mạng, Kasim lập tức khai ra manh mối, có nhân chứng nhìn thấy mục tiêu ở làng đậu phụ. Kẻ ăn xương gầm lên đắc thắng rồi phóng đi như một cơn bão. Đám đàn em thắc mắc sao lại dâng không tin mật, nhưng Kasim chỉ biết run rẩy toát mồ hôi hột. Luật ngầm của các ông trùm, ranh giới với ban quản lý, hắn chẳng thèm quan tâm đến bất cứ thứ gì. Thứ duy nhất thúc đẩy con quái vật đó chính là cơn đói khát ăn thịt người. Đội quân quái vật biến dị khát máu nhất Falkland đang càn quét trong đêm, hướng thẳng về phía mục tiêu. Liệu số phận của thầy giáo thể dục 0 đến 182 và Dante sẽ ra sao? Dante bước vào bên trong trung tâm y tế Noah.
Mạng nhện răng kín khắp trần nhà mục nát, mùi ẩm mốc bốc lên nồng nặc tựa như một ngôi nhà hoang đã bị thời gian lãng quên từ hàng thế kỷ trước. Bác sĩ đeo găng tay phẫu thuật bước vào phòng mổ. Khi Dante lịch sự giơ tay chào hỏi, anh lập tức bị gạt phăng, "Đừng chạm vào tay tôi, nhiễm trùng đấy, tôi là Harry Relin." Một vị bác sĩ cuồng sạch sẽ điển hình. Khi bác sĩ hỏi tên bệnh nhân, Dante suýt buột miệng nói tù nhân số 182, nhưng nhanh trí chữa cháy bằng cái tên David lấy cảm hứng từ bức tượng chàng David lực lưỡng. Nhân tiện, Dante hỏi thăm về tin đồn ma vương ngự trị tại đây. Vị bác sĩ khẽ thở dài đầy u uất, "Tôi không thể giúp anh liên lạc với ban quản lý được đâu, bởi vì tình cảnh của tôi cũng chẳng khác gì các người. Chính tôi cũng đang bị giam cầm tại nơi này." Lời thú nhận chấn động khiến Dante chết sững. Bác sĩ Relin trải lòng về quá khứ 4 năm trước, hắn cùng một đoàn thực tập sinh và bác sĩ đến đây để nâng cao tay nghề phẫu thuật. Nhưng chẳng bao lâu sau, một tên quái vật mất trí đã thảm sát toàn bộ đội ngũ y tế, kẻ duy nhất sống sót trong biển máu đó, chỉ có mình Relin. Vì sương mù quá dày anh vẫn chưa nhận ra sao, bác sĩ gần từng chữ vạch trần bộ mặt thật của tổ chức, những kẻ thực sự thuộc về ban quản lý, chính là những bóng ma đeo mặt nạ vô cảm đang tự do đi lại và thao túng toàn bộ Falkland. Không phải họ không tìm thấy chúng ta, mà là họ cố tình vứt bỏ chúng ta ở đây. Những tấm thẻ nhân viên và bia mộ vô danh cắm la liệt ngoài cổng bệnh viện minh chứng cho sự thật tàn khốc. Dante gục đầu chết lặng, những mảnh ghép đen tối bắt đầu khớp lại với nhau. Không có đồ bảo hộ chuyên dụng, binh lính cũng chỉ đeo mặt nạ thông thường và bị xé xác không thương tiếc. Tất cả bọn họ từ bác sĩ, giáo viên cho đến binh lính chỉ là những quân cờ thí mạng bị ném vào cái lò xay thịt này. Một âm mưu thâm độc vượt xa trí tưởng tượng, họ cần một kẻ có năng lực thích nghi sinh tồn cực cao để phục vụ cho một mục đích đen tối nào đó. Ký ức về cuộc gặp gỡ bí mật với đặc phái viên William Cox trước chuyến đi bỗng ùa về trong tâm trí Dante. Tại căn hộ sang trọng của Dante ở thế giới bên ngoài, đặc phái viên William Cox đã đích thân tìm đến tận nhà. Ông ta hết lời ca ngợi gia thế hiển hách của dòng họ Kang tài phiệt danh giá. "Mục tiêu chúng tôi nhắm đến chính là cậu, Kang Dante, một người dám từ bỏ đặc quyền để theo đuổi lý tưởng giáo dục." Cox vỗ tay tán thưởng dòng máu mang bộ mã di truyền xuất chúng của dòng họ Kang. Cox đưa ra bản hợp đồng tuyển dụng cho dự án giáo dục tù nhân tại miệng núi lửa Falkland. "Cậu chính là hình mẫu lý tưởng nhất mà chúng tôi tìm kiếm bấy lâu nay. Dù nơi đó là thiên đường hay địa ngục trần gian, cậu chính là ngọn lửa thắp lên hy vọng." Những lời đường mật rót vào tai đã đưa thầy giáo Dante ngây thơ bước thẳng vào cái bẫy chết người được giăng sẵn. Quay trở lại phòng mổ, bác sĩ Relin cầm dao phẫu thuật đứng trước 0 đến 182, "Ở đây không có thuốc mê đâu. Cậu có chịu đựng được không?" 0 đến 182 gật đầu bình thản. Vị bác sĩ chuẩn bị thực hiện ca đại phẫu thuật trực tiếp không gây mê. Đôi mắt bác sĩ Relin rực sáng luồng nhãn lực phi thường, lưỡi dao mổ lóe lên ánh sáng xanh huyền bí của một bậc thầy giải phẫu. Một ca phẫu thuật vượt ngoài mọi định luật y học, từng thớ cơ, sợi gân bị đứt lìa được khâu nối lại với tốc độ ánh sáng, đôi mắt bác sĩ như kính hiển vi điện tử quét sạch mọi vi tổn thương. Phập, xoẹt, xoẹt, máu tươi bắn tung tóe lên mặt kính phòng mổ, nhưng đôi bàn tay của Relin vẫn múa lượn như một cỗ máy chính xác tuyệt đối, nối liền từng mạch máu và dây thần kinh. Keng, con dao mổ rơi xuống khay inox, toàn bộ cơ cổ, cơ bụng, cơ đùi và bắp chân đã được phục hồi nguyên trạng chỉ trong vài phút. Relin không khỏi kinh ngạc nhìn 0 đến 182, chịu đựng ca mổ sống này mà không hề ngất xỉu hay hét lên một tiếng, thật đáng nể. Bây giờ đến cánh tay trái gãy nát này, không có máy chụp X-quang, Relin quyết định rạch trực tiếp bàn tay để kiểm tra xương. 0182 nghiến chặt răng chịu đựng cơn đau thấu tận tâm can. Bàn tay bị nghiền nát như tương, nhưng khi Relin dùng kẹp gắp mảnh xương vỡ ra ngoài thì một hiện tượng kỳ dị bỗng xảy ra khiến hắn đứng hình. Các mảnh xương đang tự động liền lại, chúng tự hút nhau và ghép nối hoàn hảo như một khối Rubik ma thuật. Cánh cửa phòng mổ bật mở, Dante mừng rỡ đứng dậy hỏi ca phẫu thuật đã xong chưa. Nhưng bước ra ngoài là bác sĩ Relin với đôi mắt rực lửa sát khí, cõng 0182 trên vai và gằn từng chữ đe dọa Dante. "Thằng khốn, mày chán sống rồi à? Sao mày dám lừa tao, đi cứu chữa cho một trong những con quái vật đó hả?" Bí mật về thân phận thực sự của 0182 đã bị bại lộ. Bác sĩ Relin đùng đùng nổi giận, toan vứt 0182 ra ngoài bãi rác vì phát hiện mình bị lừa cứu chữa cho một tù nhân. Dante hoảng hốt đuổi theo ngăn cản, tự hỏi tại sao thân phận của 182 lại bị lộ nhanh đến thế. Dante chợt nhớ ra 0182 từng đến đây khám bệnh nhiều năm trước. Dante cuống cuồng bào chữa rằng David chỉ là giáo viên thể dục bị u bướu, nhưng bác sĩ Relin đâu có dễ bị lừa. Dầm, Relin ném thẳng tay 0182 ra sân gạch. Dante phẫn nộ chỉ trích y đức của bác sĩ, khẳng định 0182 là người đáng tin cậy đã cứu mạng mình nhiều lần. Relin cười gằn từng tiếng đầy khinh bỉ, "Tin tưởng một con quái vật ư? Đầu óc mày bị uống nước rồi sao?" Ký ức về cái chết đau đớn và sự phản bội của cặp đôi Rambutan, Lychee lại hiện về. Dante hiểu rõ sự tàn khốc của Falkland, nhưng anh không thể trốn chui trốn lủi mãi như Relin. Vị bác sĩ lạnh lùng khuyên Dante nên ở lại đây nếu không muốn chết bờ chết bụi ngoài kia. "Tao có thể bảo kê tính mạng cho mày ở lại đây, nhưng con quái vật đó thì không." Dante đứng trước ngã rẽ sinh tử, lời dạy hãy suy nghĩ logic và chọn con đường an toàn của người anh trai lại vang vọng trong đầu anh. Và lựa chọn của người thầy giáo chính là cõng học sinh rời đi.
Dante vừa thở hồng hộc vừa cõng không 182 leo dốc, mồm không ngừng cằn nhằn trong khi bị đối phương nhỏ dãi cả lên vai. Bị nói nhiều nhức đầu, không 182 đạp Dante một phát làm cả hai lăn lông lốc xuống sườn dốc, không đến 182 nằm ăn vạ đòi vứt bỏ chiếc ba lô vì quá nặng, khiến Dante tức đến nổ đom đóm mắt. Dante tự tát vào mặt mình bôm bốp vì sự ngốc nghếch khi từ bỏ nơi trú ẩn an toàn chỉ để cứu mang tên nhóc này. Đúng lúc đó, giọng nói ấm áp của lão bà Mongol và gã đầu bếp lực lưỡng lại vang lên. Cả hai được đưa trở về khách sạn Mongol. Lão bà vừa trách mắng vừa ngạc nhiên khi nhìn thấy cánh tay của 0182 đã được băng bó cực kỳ chuyên nghiệp và cẩn thận. Vết sưng vù biến mất, gân cơ và xương khớp đã lành lặn đến kinh ngạc. Lão bà tròn mắt hỏi Dante làm cách nào mà thuyết phục được vị bác sĩ quái đản đó ra tay chữa trị. Lão bà giải thích lý do phải gọi nơi đó là lâu đài ma vương chỉ là để ngăn đám tù nhân hung bạo kéo đến quấy rầy bác sĩ Relin. Một câu chuyện bi tráng từ quá khứ bắt đầu được lật mở. Thuở ban đầu, bệnh viện Noah là một thánh địa của lòng nhân ái, các bác sĩ tận tâm cứu chữa cho từng tù nhân mà không màng đến thân phận tội lỗi hay dơ bẩn của họ. Tình người ấm áp đã dần cảm hóa cả những tên tội phạm man dợ nhất. Hình ảnh lão bà Mongol năm xưa mang từng túi bánh bao nóng hổi đến biếu các ân nhân. Bác sĩ trưởng Ly và chàng thực tập sinh trẻ tuổi Relin lúc ấy còn là những thiên thần áo trắng tràn đầy nhiệt huyết và nụ cười. Nhìn nụ cười hiền hậu của bác sĩ Relin khi chăm sóc người bệnh, họ cảm thấy mình lần đầu tiên được đối xử như một con người. Để trả ơn, những tù nhân đã mang đến thức ăn, phế liệu và một số kẻ dại dột đã mang đến cả sương mù. Sương mù tích tụ ngày càng nhiều trong kho thuốc và đó chính là mầm mống của thảm họa diệt vong. Lũ quái vật khát thuốc đã điên cuồng tràn vào tàn sát dã man toàn bộ đội ngũ y bác sĩ để cướp bóc, máu nhuộm đỏ từng bậc cầu thang bệnh viện trong đêm định mệnh. Giữa đống đổ nát ngập tràn xác chết, họ tìm thấy Relin đang ngồi co ro trong góc phòng, đôi chân bị xé nát, toàn thân đẫm máu với hơi thở thoi thóp, nhưng tâm trí của người bác sĩ trẻ lúc đó đã hoàn toàn sụp đổ. Cút hết đi, lũ quỷ dữ các ngươi, cầm dao mổ gào thét trong tuyệt vọng. Relin đã chạm vào sương mù để tự chữa lành và biến đổi bản thân thành một con quái vật sinh tồn, một sự sống sót còn cay đắng và đau đớn hơn cả cái chết. Trong căn phòng hoang phế ngập ngụa vỏ đồ hộp, vị bác sĩ cô độc gặm nhấm nỗi đau và sự hận thù suốt 4 năm dòng dã. Bi kịch đẫm máu của bệnh viện Noah đã tạo nên một ma vương bất đắc dĩ. Ký ức về những ngày tháng tươi đẹp tại bệnh viện Noah ùa về. Bác sĩ trưởng Ly cùng các đồng nghiệp quây quần bên đĩa bánh bao nóng hổi, dạy cho chàng thực tập sinh Relin bài học sâu sắc về sự thấu hiểu và trân trọng tấm lòng của những bệnh nhân nơi đáy xã hội. Những câu hỏi đầy trăn trở của đội ngũ y tế, thứ sương mù kỳ dị mang lại siêu năng lực này rốt cuộc là gì? Tại sao ban quản lý không dẹp bỏ nó mà lại để tù nhân ngày càng nghiện ngập? Một điềm báo lạnh gáy khi bóng đen của một tay lính gác vũ trang lặng lẽ xuất hiện ngoài mép cửa. Mọi thứ tồn tại trên đời đều có lý do của nó. Bác sĩ Ly mỉm cười gạt đi nỗi lo âu, giục mọi người ăn bánh bao. Nhưng đúng lúc đó, tiếng chuông báo động khẩn cấp rú lên inh ỏi, bệnh nhân nguy kịch. Băng ca lao vun vút dọc hành lang trong vũng máu, nhịp tim tụt dốc không phanh, thuốc trợ tim được bơm liên tục, nhưng khi vạch mắt kiểm tra phản xạ đồng tử, cô y tá hoảng hồn hét lên, bệnh nhân hoàn toàn không có nhãn cầu. Nhìn cơ thể biến dị nát bét của bệnh nhân, Relin bi quan cho rằng trang thiết bị thiếu thốn không thể cứu vãn. Bác sĩ Ly lập tức quát mắng xối xả, không được bỏ cuộc khi người bệnh vẫn còn thở, mau vào phòng mổ, cậu sẽ là trợ lý mổ chính của tôi. Phòng mổ nhuốm đỏ trong biển máu, lượng máu dự trữ cạn kiệt, máu phun xối xả che khuất toàn bộ tầm nhìn của các bác sĩ. Bác sĩ Ly bất lực không tìm thấy điểm chảy máu. Đúng lúc ngàn cân treo sợi tóc, chàng thực tập sinh Relin giơ kẹp phẫu thuật kẹp chuẩn xác vào động mạch mặt, một khoảnh khắc xuất thần bộc lộ thiên tài giải phẫu bẩm sinh. Nhịp tim và huyết áp dần ổn định, ca đại phẫu thuật nghẹt thở kết thúc thành công mỹ mãn trong ánh hoàng hôn buông xuống. Ngồi nghỉ trên băng ghế hành lang, bác sĩ Ly không ngớt lời khen ngợi khả năng tập trung siêu phàm của học trò, nhìn thấy mạch máu chỉ trong 1/1000 giây trước khi máu tràn ngập. Chính cậu là người đã kéo bệnh nhân đó từ cõi chết trở về, đừng bao giờ dễ dàng từ bỏ, tương lai cậu nhất định sẽ trở thành một người bác sĩ vĩ đại. Những lời động viên ấm áp của người thầy đã khắc sâu vào trái tim non trẻ của Relin. Nhưng bi kịch đã đến trong đêm đó, chính tên bệnh nhân vừa được cứu sống đã biến đổi thành một con quái vật cuồng sát, tiếng bước chân nặng trịch nhuốm máu vang vọng dọc hành lang tăm tối. Kinh hoàng tột độ, con quái vật vừa được cứu sống đang xách cái đầu đứt lìa của bác sĩ Ly trên tay. Chàng thực tập sinh Relin ngã quỵ dưới đất, run rẩy trong sự bàng hoàng và tuyệt vọng tột cùng. Hóa ra, chính là mày. Chính các ngươi là kẻ đã cứu tao và một lần nữa giam cầm tao vào trong cái nhà tù mang tên thân xác này. Bàn tay đẫm máu của con quái vật vươn tới bóp nghẹt khuôn mặt của Relin. Bọn mày cũng muốn nếm thử cảm giác đó đúng không? Hình phạt của sự sống, tiếng xương gãy vụn cùng tiếng thét đau đớn xé lòng đã chôn vùi toàn bộ niềm tin vào nhân tính của người bác sĩ trẻ. Vị bác sĩ cô độc ôm lấy những vết sẹo rỉ máu trên khuôn mặt, gặm nhấm nỗi đau không thể nguôi ngoai. Bình minh lại ló dạng trên làng bánh bao. Không đến 182 nằm trên giường vẫn thều thào đòi ăn bánh bao khiến Dante cạn lời. Dante trầm ngâm suy nghĩ về câu chuyện của lão bà Mongol. Suốt 2 năm qua, bác sĩ Relin chưa từng bước chân ra khỏi bệnh viện lấy một lần. Dante đề nghị nên khuyên nhủ bác sĩ Relin mở lòng, nhưng lão bà lắc đầu cay đắng, vết thương lòng quá lớn khiến Relin coi dân làng còn xa lạ hơn người ngoài.
Việc hắn đồng ý chữa trị cho Dante và không đến 182 chỉ là vì họ là người từ thế giới bên ngoài mà thôi. Gã đầu bếp lực lưỡng gắt gỏng, đủ rồi đấy, cậu vẫn chưa hiểu sao, bác sĩ Relin đang trừng phạt chúng ta đấy, cứ để mặc hắn muốn làm gì thì làm đi. Dante hoang mang, tại sao lại là trừng phạt chứ? Dante nhận ra bác sĩ Relin nắm giữ rất nhiều thông tin quan trọng để thoát khỏi Falkland. Anh quay sang trách mắng không đến 182 phải biết ơn và nên chủ động xin lỗi bác sĩ trước. Không đến 182 nằm trên gối, nước mắt bỗng trào ra nơi khóe mắt. Tại sao tôi phải xin lỗi? Ông ta đã đánh tôi, ông ta thực sự là một bác sĩ, nhưng tôi cũng là một bệnh nhân mà. Câu nói nghẹn ngào khiến Dante đứng hình. Nhìn thiếu niên tóc trắng cuộn tròn người trong giấc ngủ bên cạnh củ khoai lang tím, Dante nhận ra một sự thật đau lòng, ẩn sâu bên dưới lớp vỏ bọc giận dữ và bạo lực, là một tâm hồn đang chịu đựng tổn thương sâu sắc. Giống như những đứa trẻ mới lớn nổi loạn dùng sự tức giận để che giấu cảm xúc thật, không đến 182 chưa từng được ai dạy cách gọi tên những nỗi đau của chính mình. Đằng sau sự giận dữ là sự mất mát, xấu hổ, lo lắng và thậm chí là cả tội lỗi. Mọi mâu thuẫn giữa con người với nhau đều có thể được hàn gắn một khi ta thấu hiểu được cội nguồn cảm xúc thực sự của đối phương. Nắng sớm chan hòa trên làng bánh bao. Đám tù nhân đang vui vẻ trò chuyện thì bỗng chốc, một bóng đen khổng lồ áp đảo lững thững bước vào cổng làng. Kẻ ăn xương đã tới, con quái vật ăn thịt người khét tiếng nhất khu giam số 0 đã đặt chân đến làng bánh bao. Liệu Dante, 0182 và cả ngôi làng có thể sống sót trước cơn thịnh nộ đói khát này? Nồi bánh bao nóng hổi nghi ngút khói thơm lừng vừa chín tới, lão bà Mông Gồ phúc hậu chuẩn bị mang bữa sáng sang cho chàng thanh niên đeo kính Dante. Gã đầu bếp Legos cằn nhằn về việc cho ăn miễn phí, nhưng trong lòng ai cũng tràn ngập sự ấm áp và lương thiện. Hung tin giáng xuống như sét đánh ngang tai, tên học việc chạy vào thất thanh báo tin, kẻ ăn xương đã xuất hiện trong làng. Gã đồ tể Legos nổi sung thiên, vác con dao phay khổng lồ định dẫn đầu đội tự vệ ra quyết tử để bảo vệ dân làng. Gây chuyện manh động chỉ chuốc lấy thảm họa, hãy tiếp đón hắn một cách lịch sự nhất có thể để tránh thương vong cho dân làng. Trong khi đó tại phòng trọ, Dante vừa tỉnh giấc sau một giấc ngủ dài hiếm hoi. Lần đầu tiên kể từ khi rơi vào Falkland, Dante mới được ngủ một giấc đẫm say. Nhìn sang chiếc giường bên cạnh, thiếu niên tóc trắng 0182 đang ngủ say như một đứa trẻ vô hại, khác hẳn với bản năng dã thú luôn mở mắt cảnh giác hay treo ngược người như loài rơi trước đây. Đưa ngón tay kiểm tra hơi thở, Dante khẽ mỉm cười, hóa ra con quái vật này suy cho cùng cũng chỉ là một con người. Dante bước xuống lầu định xin tắm nhờ, nhưng cảnh tượng dưới sân khiến anh lập tức đông cứng lại. Kẻ ăn xương đang ngồi ngay giữa sân, tên quái vật khổng lồ cùng bầy tay sai biến dị đang bao vây lão bà Mông Gồ. Dante tái mặt kinh hoàng, chẳng lẽ con quái vật này đến đây để săn lùng mình? Phạch, một bàn tay khổng lồ đặt bức ảnh của không đến 182 xuống bàn. Mày đã từng nhìn thấy gương mặt này chưa? Dante nép sau rèm cửa giật mình nhận ra mục tiêu của hắn không phải là mình mà là 0182. Dante định chạy thục mạng về phòng cứu 0182, nhưng câu trả lời của lão bà Mông Gồ khiến anh chết sững. Tôi chưa từng gặp người này bao giờ, một lời nói dối trắng trợn để bảo vệ kẻ lạ mặt. Nước dãi thèm thuồng rỏ ròng ròng qua chiếc mũ lồng sắt, kẻ ăn xương đứng bật dậy, tỏa ra luồng sát khí áp đảo. Tao biết nó đang trốn ở đây. Khôn hồn thì khai ra, nếu không muốn trở thành bữa điểm tâm sáng của tao. Nên ăn thịt đứa nào trước đây nhỉ? Bầu không khí nghẹt thở đến tột cùng, giữa lúc đám lâu la chuẩn bị xông vào xé xác dân làng. Lão bà Mông Gồ đập bàn một cái rầm rõng rạc hô lớn, khoan đã, có muốn ăn thử bánh bao không? Nếu bánh bao dở đến mức chó cũng không thèm ăn, thì tôi xin tự dâng thân mình cho cậu sơi tái. Lão bà đem chính tính mạng của mình ra đặt cược để kéo dài thời gian và bảo vệ dân làng, một hành động quả cảm đến nghẹn lòng. Điên rồ, quá điên rồ rồi, đem mạng sống ra đánh cược chỉ để bảo vệ hai kẻ xa lạ sao? Dante nước mắt giàn giụa, chạy thục mạng về phòng trọ gào thét báo động, 182 ơi, toang rồi. Vừa lay gọi thì 0182 bỗng mở trừng đôi mắt xanh, lật người đè nghiến Dante xuống sàn trong thế phản xạ tự vệ cực nhanh, bàn tay sát thủ dừng lại ngay trước yết hầu của thầy giáo. Cơn sốc phản vệ khiến toàn thân không đến 182 run rẩy, nhưng cậu ta vẫn gượng đứng dậy chứng minh mình có thể tự di chuyển được. Cậu có thể tự mình trốn khỏi đây không? Lũ quái vật đang lùng sục cậu đấy, cậu hãy trèo qua cửa sổ trốn trước đi, tôi còn có việc phải làm. 0182 ngỡ ngàng nhìn Dante, tại sao chứ? Thầy, lại định bỏ rơi tôi nữa sao? Dante khựng lại, nghẹn ngào tâm sự, không phải bỏ rơi, tôi làm thế là để cứu mạng cậu, lão bà đang gặp nguy hiểm vì chúng ta, cậu mau chạy đi, tôi sẽ ở lại câu giờ. Trong bếp, lão bà và Legos đang dồn hết tâm huyết nhào bột, băm thịt quạ thượng hạng để làm bánh bao. Cùng lúc đó, Dante cắm đầu cắm cổ chạy ngược trở lại sườn dốc dẫn lên bệnh viện. Bác sĩ Hiron ơi, tiếng gào thét của Dante vang vọng khắp con dốc đẫm máu, anh đến để cầu cứu người duy nhất có đủ sức mạnh đối đầu với kẻ ăn xương. Trong căn phòng vắng, 0182 dùng răng giật đứt lớp băng gạc trên cánh tay trái, 5 ngón tay gân guốc nắm chặt lại, thử nghiệm độ linh hoạt của từng khớp xương vừa hồi phục, cậu ta thò tay vào ba lô, rút ra một thanh đoản đao sắc lẹm. Ánh mắt rực lửa sát khí, con dao găm sắc lẹm phản chiếu gương mặt lạnh lùng của quái kiệt 0182, cậu ta không hề chạy trốn, mà chuẩn bị bước vào một cuộc tàn sát sinh tử. Tại sao huyệt của Kasim,
Howard lạnh lùng xuất hiện tra hỏi lý do Kasim bán thông tin của 0182 cho kẻ ăn xương trước. Kasim vạch vành tai bị cắn cụt đẫm máu ra thanh minh rằng mình cũng chỉ làm vậy để tự vệ giữ mạng sống. Howard túm cổ áo Kasim định móc mắt xẻo mũi để trừng phạt kẻ hai mang. Nhưng Kasim đập bàn phản bác, mày nghĩ tao làm thế mà không tính toán trước sao? Kasim tiết lộ bí mật kinh hoàng về chiếc lưỡi quỷ của kẻ ăn xương khi cắn đứt tai của Kasim. Con quái vật chỉ cần nếm vị máu là biết chính xác Kasim sinh ra tại một bãi biển ở Trung Mỹ. Tài năng thực sự của kẻ ăn xương, thu thập thông tin tuyệt đối thông qua vị giác, hắn có thể đọc sạch mọi ký ức và bí mật của đối phương chỉ bằng cách nếm máu thịt của nạn nhân. Howard muốn tự tay xé xác 0182 để trả thù. Kasim liền trấn an rằng đã gài sẵn sát thủ nội gián từ khu Di trà trộn vào phe kẻ ăn xương để cướp lại con mồi ngay khi cần thiết. Tại làng bánh bao, đĩa bánh bao thượng phẩm cấp 10 nghi ngút khói thơm lừng được dâng lên trước mặt kẻ ăn xương. Kẹt, cách, ổ khóa sắt mở ra, để lộ chiếc mồm ngoác rộng lởm chởm răng nanh cùng chiếc lưỡi tím dài ngoằng, hắn thè lưỡi chạm nhẹ vào từng chiếc bánh bao để nếm thử vị giác. Rác rưởi tuyệt đối. Con quái vật buông lời phán xét lạnh lùng, chiếc lưỡi phân tích chính xác từng nguyên liệu, thịt quạ bẫy ngày hôm qua, hành tây và cà rốt từ thùng tiếp tế, và phần còn lại chính là vị của thức ăn thừa từ nhà ăn trung tâm, tóm lại, chỉ là đống rác. Bốp, hắn gạt phăng mâm bánh bao, đánh ngã lão bà xuống đất, lão bà rơi nước mắt nhớ lại quá khứ 10 năm lang thang cơ nhỡ, đói khát đến mức phải đi ăn cắp từng mẩu bánh mì để sống qua ngày. Mùa đông năm ấy, khi chạy trốn sau khi trộm bánh bao, người chủ quán tốt bụng đã đuổi theo không phải để đánh đập, mà là để trao thêm một phần bánh nóng hổi, cầm lấy ăn cho ấm bụng này cháu. Hơi ấm của chiếc bánh bao năm xưa chính là món quà vĩ đại nhất đã thắp sáng lại nhân tính trong cuộc đời của lão bà. Chỉ cần cơ thể và trái tim được sưởi ấm, sự meo mó trong tâm hồn sẽ tự khắc tan biến. Lão bà nghẹn ngào van xin con quái vật hãy nếm thử một miếng. Nhưng đáp lại, chiếc lưỡi tím quái dị đã quấn chặt lấy đầu lão bà nhấc bổng lên không trung. Tao đang tò mò muốn biết, cái đầu hình bánh bao của mày có vị như thế nào đấy. Hàm răng sắc nhọn chuẩn bị nghiến nát hộp sọ của lão bà. Trong giây phút tuyệt vọng, bà chỉ biết rơi lệ gửi lời xin lỗi đến bác sĩ Lee. Nhưng đúng lúc đó, ở bên kia sườn dốc, tiếng gào thét của Dante vang dội khắp sảnh bệnh viện. Bác sĩ Hiron ơi! Dante chạy vào trong bệnh viện cầu xin bác sĩ Relin ra tay. Lão bà bánh bao đang gặp nguy hiểm. Con quái vật ăn thịt người đang tàn sát dân làng. Anh không thể khoanh tay đứng nhìn ân nhân của mình bị xé xác được. Suốt 2 năm qua anh sống sót được ở cái nơi quỷ quái này, chẳng phải là nhờ những túi bánh bao mà lão bà lén đặt trước cửa mỗi ngày sao? Dù bị anh xua đuổi, bà ấy vẫn chưa từng bỏ rơi anh một ngày nào cả. Bà ấy là ân nhân cứu mạng của anh đấy, đồ khốn kiếp. Nhưng từ trong bóng tối, một câu trả lời lạnh lùng buông ra, thích làm gì thì tùy mày. Nhưng trong mắt tao, kẻ phản bội chính là mày. Cùng lúc đó tại làng bánh bao, gã đồ tể Legos cùng toàn thể dân làng vung dao búa lao vào tấn công quyết tử để giải cứu lão bà, thả lão bà ra mau, đồ khốn. Dầm, xoảng, chỉ bằng một cú quật bàn ăn bằng thép, kẻ ăn xương đánh bay Legos và toán dân làng đâm xuyên qua tường nhà, nằm bất động trên vũng máu, sức mạnh quá chênh lệch. Đám tay sai biến dị dẫm đạp dân làng không thương tiếc, lão bà gào khóc van xin lấy mạng mình để đổi lấy sự an toàn cho mọi người. Nhưng kẻ ăn xương lắc đầu tàn nhẫn, mục tiêu duy nhất để thỏa mãn cơn đói của hắn chính là kẻ trong bức ảnh. Tao hỏi lần cuối, nó đang ở đâu? Giữa lúc cái chết cận kề, một giọng nói sắc lạnh như băng bỗng vang lên từ phía sau, ở đây. Lưỡi đoàn đao sắc lẹm giơ cao trong làn sương khói, thiếu niên tóc trắng 0182 đã xuất hiện, tao ở đây này. Màn xuất hiện của quái kiệt không đến 182, cuộc chiến sinh tử giữa kẻ ăn xương và sát thủ một tay đã chính thức bùng nổ. Liệu không đến 182 có thể đánh bại con quái vật ăn thịt người để cứu lấy lão bà Mongol? Dante cố tình khiêu khích chạm vào lòng tự ái của Hiron để ép vị bác sĩ phải đối diện với sự thật. Dante nhắc lại ơn nghĩa của lão bà Mongol, nếu lão bà chết, anh sẽ không hối hận chứ? Hiron lạnh lùng gạt phăng, hối hận ư? Mày có biết điều tao hối hận nhất trong cuộc đời này là gì không? Đó là việc tao đã dùng đôi bàn tay này để cứu sống một tên tù nhân, để rồi chính con quái vật đó đã tàn sát toàn bộ đồng nghiệp của tao, sự sống chết của lũ súc vật đó, tao không quan tâm. Trở lại làng bánh bao, 0182 giơ cao lưỡi dao găm sắc lẹm, buông lời tuyên chiến đanh thép, nếu dám đụng vào một sợi tóc của lão bà, tao sẽ giết sạch tất cả chúng mày. Kẻ ăn xương thả lão bà ra, đôi mắt sáng rực cơn đói khát cuồng loạn, chiếc lưỡi tím khổng lồ phóng đi xé toạc không khí, liếm thẳng qua đầu của 0182 trong tích xoạc, chắp, chiếc lưỡi quỷ bao trùm lấy đầu 0182 rồi thu về, đám tay sai biến dị dùng mình kinh hãi, xong rồi, đại ca đã nếm được vị của nó rồi. Tên trợ lý cầm sẵn sổ tay chờ ghi chép kết quả phân tích ký ức, nhưng vừa chép miệng nếm thử, mắt kẻ ăn xương bỗng trợn ngược, thân xác hộ pháp của hắn co giật dữ dội rồi ngã ngửa ra sau, đổ sập xuống đất như một ngọn núi nứt toác, rầm. Cả đám đàn em nháo nhào lo sợ thủ lĩnh chết mất xác sương mù, nhưng tên cầm đầu nhóm sát thủ kiểm tra mạch và cười khẩy, hắn chỉ bị bất tỉnh nhân sự vì một cú sốc vị giác kinh hoàng mà thôi. Bắt lấy thằng nhóc đó mau, bầy sát thủ biến dị vung đao lao tới, nhưng 0182 chỉ cần một tay đã lướt đi như bóng ma, tiện đứt cổ họng hai tên lính tiên phong trong một cơn mưa máu. Một cuộc tàn sát đơn độc đẫm máu,
Dù chỉ còn một cánh tay lành lặn, 0182 vẫn di chuyển với tốc độ thần sầu, né đòn, bẻ khớp và gọt bay từng cái đầu của bầy quỷ dữ. Một tên sát thủ đánh lén đâm thẳng lưỡi dao vào bả vai cụt của 0182, Đắc Thắng cười nhạo điểm yếu chí mạng, nhưng 0182 không hề chớp mắt, gằn từng chữ, dùng xương thịt của mình đổi lấy mạng sống của mày. Phập, nhát dao phản đòn đâm xuyên qua tim kẻ địch trong chớp mắt, 0182 bước qua xác chết với ánh nhìn băng giá, kẻ nào dám tỏ ra nguy hiểm trước mặt tao, đều phải chết. Đám lâu la đã bị tiêu diệt sạch sẽ, nhưng tên sát thủ đeo mặt nạ khâu đã kịp khống chế lão bà Mongol, kề dao vào cổ bà làm con tin. Hắn tò mò muốn biết tài năng thực sự của 0 đến 182 là gì. Tên sát thủ tiết lộ hắn không thuộc băng kẻ ăn xương mà là lính đánh thuê được thuê để bắt sống 0 đến 182. Khi 0 đến 182 gặng hỏi liệu có phải RR phái hắn tới không, tên sát thủ khẳng định chưa từng nghe qua cái tên đó. Với cánh tay nát bấy đó, mày không có cửa thắng kẻ ăn xương đâu. Máu tươi bắt đầu rỉ qua lớp băng gạc của 0 đến 182. Nhưng cậu ta vẫn điên cuồng vung dao chém tới, vậy thì tao sẽ giết sạch bọn mày ngay tại đây. Keng, hai lưỡi dao khóa chặt vào nhau, tên sát thủ thong thả giật phăng chiếc mặt nạ khâu, để lộ danh tính thật sự, tao đến từ biệt đội tấn công vũ trang của quân đoàn đánh thuê khu Di. Mật danh, Mantiger, đa hình hổ, một cao thủ không hề thua kém kẻ ăn xương. Trong khi đó tại bệnh viện, Dante vẫn đang kiên trì tìm cách cảm hóa trái tim băng giá của bác sĩ Hiron. Hiron mỉa mai lòng tốt ngây thơ của Dante, tù nhân mà cũng là người tốt sao? Mày vẫn chưa sáng mắt ra à? Mày đã quên lý do vì sao một người thầy giáo như mày lại bị nhốt vào cái địa ngục này rồi sao? Dante bùng nổ cơn thịnh nộ, đồ khốn nạn, anh nghĩ việc tự giam mình trong cái xó xỉnh này và xua đuổi tất cả mọi người là thông minh sao? Anh định chết già trong cô độc chỉ vì lòng thù hận mù quáng đấy à? Không phải vì anh hận họ, mà là vì anh là kẻ duy nhất còn sống sót, chính vì thế anh mới cảm thấy tội lỗi khi tiếp tục được sống như một con người bình thường. Anh chỉ đang cảm thấy xấu hổ vì bản thân vẫn còn đủ mặt dày để thở mà thôi. Một cú đánh tâm lý xuyên thẳng vào linh hồn, tấm màn che giấu nỗi đau 4 năm qua của bác sĩ Hiron đã bị xé toạc. Liệu lời thức tỉnh của thầy giáo Dante có cứu rỗi được vị bác sĩ quái kiệt kịp thời để giải cứu làng bánh bao?